Hôm nay trông ba ba thật đáng yêu trong bộ trang phục nữ hầu này. Số lạ, thật phiền phức, Trương Dịch lẩm bẩm. Số người biết số điện thoại của hắn rất ít, vì vậy những cuộc gọi đến đều không phải người bình thường, do đó, cuộc gọi này hắn vẫn phải nhận. Vì không có gì bất ngờ, chắc chắn đó là cuộc gọi liên quan đến Ngô Nam Bình. Hắn biết, để giải quyết chuyện này, Ngô Nam Bình chắc chắn phải liên hệ với hắn, vì hắn chính là nguồn gốc của mọi tin tức. Việc che đậy mọi thứ trên mạng chỉ là tạm thời. Nếu không giải quyết được Trương Dịch, thì chuyện này sẽ không bao giờ kết thúc. Trương Dịch nhấc máy điện thoại. Alo, xin hỏi, đây có phải Tổng Giám đốc Trương Dịch không ạ? Giọng nói bên kia rất ôn hòa, có phần khách sáo, nhưng lại mang một chút gì đó khiến người ta cảm thấy không thoải mái. Vâng, tôi đây, còn anh là ai? Trương Dịch cười hỏi. Tôi là Trần Lực, có thể ngài không biết tôi, nhưng tôi đến từ nhà họ Ngô ở Kim Lăng. Trong ánh mắt Trương Dịch thoáng hiện lên một tia sáng. Cuối cùng người của nhà họ Ngô Giang Nam cũng xuất hiện. Hắn vẫn luôn chờ đợi thái độ từ phía nhà họ Ngô. Ngô Nam Bình chỉ là một nhân vật nhỏ, dễ dàng có thể xử lý. Điều hắn thật sự quan tâm là gia tộc phía sau hắn ta. Nếu không cần thiết, hắn cũng không nhất định phải đưa Ngô Nam Bình vào con đường chết. Nhưng điều kiện tiên quyết là nhà họ Ngô phải đưa ra một câu trả lời khiến hắn hài lòng. Ngô Nam Bình đã nhiều lần làm hắn tức giận, và nếu lần này nhà họ Ngô không thể kiềm chế Ngô Nam Bình hay đưa ra một lời bồi thường hợp lý, thì hắn sẽ không do dự gì mà khiến hắn phải chịu trách nhiệm. Ồ, Trần tiên sinh à, anh tìm tôi có việc gì không? Thực ra tôi có một chút việc, tôi đại diện cho cấp cao của nhà họ Ngô để bàn chuyện với ngài. Nếu không phiền, chúng ta có thể gặp nhau không? Được, anh đến nhà tôi đi, địa chỉ tôi sẽ gửi cho anh, rồi gặp và nói chuyện. Trương Dịch gửi địa chỉ trang viên cho Trần Lực. Hắn muốn xem Trần Lực này sẽ nói gì, quan trọng hơn là xem thái độ thực sự của nhà họ Ngô Giang Nam ra sao. Tuy nhiên, hắn cũng không đặt kỳ vọng quá nhiều. Dù gì, Ngô Nam Bình là người hắn chắc chắn phải xử lý. Nếu nhà họ Ngô muốn bao che, Trương Dịch cũng không phải là người dễ nói chuyện. Tất cả sẽ tùy thuộc vào nhà họ Ngô xem họ có bao nhiêu thành ý để giải quyết chuyện này. Hơn 1 giờ sau, người đàn ông tên Trần Lực đã đến trang viên Hemingway. Nhìn vào cổng chính của trang viên, Trần Lực không khỏi thở dài. Thật là một trang viên khổng lồ, diện tích còn không thua kém khu nhà cũ của nhà họ Ngô. Nghe nói tập đoàn Thịnh Thế hoàn toàn là tài sản cá nhân của Trương Dịch, thật khó mà tưởng tượng người này giàu đến mức nào. Trần Lực lẩm bẩm. Ông chỉnh lại bộ vest của mình, tiến đến trạm gác, nói với bảo vệ đang trực, chào anh, tôi là Trần Lực, đến theo lời mời, làm phiền anh thông báo giúp. Bảo vệ đứng trước cửa nhìn Trần Lực một lượt, ánh mắt khiến Trần Lực bất giác lạnh sống lưng, nhận ra rằng người bảo vệ này không phải là người bình thường. Ánh mắt đó giống như ánh mắt của một người lính dày dạn chiến trường. Bảo vệ ở đây quả là được chọn lựa kỹ lưỡng. Trần Lực thầm nghĩ. Xin anh đợi một chút. Sau khi liên lạc với bên trong và xác nhận thông tin, bảo vệ mở cổng cho Trần Lực vào. Mời đi theo tôi, công tử của chúng tôi đang chờ anh ở bên trong. Một bảo vệ dẫn đường cho Trần Lực. Trang viên Hemingway thực sự quá rộng lớn, nếu không có người dẫn đường, chắc chắn hắn ta sẽ bị lạc. Trần Lực mỉm cười cảm ơn, sau đó đi theo bảo vệ dọc theo con đường rộng lớn tiến vào bên trong. Dọc đường đi, hắn ta thấy các loại hoa kỳ lạ, khu vườn được thiết kế bởi những người làm vườn hàng đầu, trông vô cùng tráng lệ. Lúc này, Trần Lực nghe thấy tiếng cười của phụ nữ. Hắn ta quay đầu nhìn, và ngay lập tức mắt tròn mắt dẹt. Chỉ thấy 7-8 cô gái mặc đồng phục người hầu đang chơi đùa, trên tay còn cầm dụng cụ vệ sinh, rõ ràng là những người làm việc trong trang viên. Những cô gái đó, ai nấy đều có dáng người thon thả quyến rũ, trông không kém gì người mẫu chuyên nghiệp. Vậy mà ở đây chỉ làm công việc phục vụ. Thật là xa hoa, có tiền đúng là tốt thật. Trần Lực nghĩ thầm, có chút ganh tị. Hai người đi khoảng 15 phút mới từ cổng chính đến được căn biệt thự nơi Trương Dịch ở. Kiến trúc đồ sộ theo phong cách châu Âu, cao 6 tầng, dài hàng trăm mét, trông như một cung điện hoàng gia. Trần Lực cố gắng kiềm chế cảm xúc của mình để không tỏ ra kinh ngạc quá mức. Ở đây, khắp nơi đều toát ra mùi vị của tiền bạc, khiến cho không ai có thể cưỡng lại được sự mê hoặc. Chẳng mấy chốc, một người hầu gái nhỏ nhắn dễ thương bước ra, trông như búp bê Barbie, dáng người tuy chỉ cao chưa tới 1m6 nhưng vòng một nở nang, là điển hình của vẻ ngoài đáng yêu nhưng vô cùng quyến rũ. Chào anh là Trần tiên sinh phải không? Chủ nhân của chúng tôi đang chờ bên trong, mời anh đi theo tôi. Y mỉm cười lịch sự. Cảm ơn nhiều. Trần Lực nói với chút ngại ngùng. Dù cho hắn ta đã quen với việc giao thiệp trong xã hội, từng gặp không ít cảnh xa hoa, nhưng lần này thực sự khiến hắn ta phải choáng ngợp. Khi bước vào trang viên của một trong những người giàu nhất cả nước, đây là lần đầu tiên hắn ta biết được những người siêu giàu thực sự sống như thế nào. Đó là sự hưởng thụ mà người bình thường cả đời không bao giờ có thể tưởng tượng nổi.
Trần Lực theo chân y đến chỗ Trương Dịch. Căn phòng lớn và xa hoa, với cửa sổ kính lớn nhìn ra bể bơi. Bên ngoài, trong bể bơi dài hơn 100 mét, hàng chục người hầu gái mặc bikini đang chơi đùa, tạo nên cảnh tượng nước bắn tung tóe, lấp ló những thân hình quyến rũ. Khung cảnh này có thể khiến bất cứ người đàn ông nào cảm thấy nhịp tim tăng vọt. Ánh mắt của Trần Lực dừng lại một lát, rồi nhanh chóng chuyển hướng, tập trung vào người đàn ông đang ngồi trên ghế sofa. Người đó trông chỉ khoảng hơn 20 tuổi, nhưng lại mang vẻ đẹp trai và khí chất quý tộc. Đây là lần đầu tiên Trần Lực gặp Trương Dịch, và hắn ta cũng bị bất ngờ. Hắn ta không ngờ vị tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế, người nổi tiếng là khó lường như rồng, lại trẻ đến vậy và sở hữu bề ngoài cùng khí chất quý tộc như thế. Theo bản năng, Trần Lực hơi muốn cúi đầu kính cẩn trước Trương Dịch. Nhưng nhớ đến nhiệm vụ mình đến đây để thực hiện, hắn ta cố nén xúc động đó, mỉm cười bước tới và nói, chào anh, Trương Dịch tiên sinh. Tôi là Trần Lực, đến đây theo lệnh của cấp cao nhà họ Ngô. Trương Dịch chỉ liếc nhìn hắn ta một cái. Hắn ta đeo kính gọng vàng, tóc được chải gọn, trông giống như một kiểu người thích dùng miệng lưỡi để điều khiển người khác, bề ngoài lịch sự nhưng thủ đoạn hiểm độc. Trương Dịch cười nhạt, Trần tiên sinh phải không, mời ngồi, Nặc Nặc, hãy pha trà cho Trần tiên sinh. Nặc Nặc bưng ấm trà tới, cười tươi rót trà cho Trần Lực. Trần Lực không khách sáo, cảm ơn và ngồi đối diện với Trương Dịch. Lần này người của nhà họ Ngô không trực tiếp đến, lại phái một người ngoài đến, thật khiến tôi có chút bất ngờ. Trương Dịch nói với giọng điệu bình thản, nhìn Trần Lực với ánh mắt nửa cười nửa không. Người quân tử không nói lời ẩn ý, anh đến đây chắc cũng đại diện cho nhà họ Ngô để giải quyết vấn đề lần này. Vậy nhà họ Ngô định cho tôi một lời giải thích như thế nào? Trương Dịch lớn tiếng, không hề khách sáo hỏi thẳng nhà họ Ngô muốn giải quyết chuyện này thế nào để đem lại công bằng cho hắn. Trần Lực nghe câu đó, không khỏi cảm thấy ngạc nhiên, trên mặt hiện lên vài phần ngạc nhiên. Ngay sau đó, hắn ta bật cười, Tổng Giám đốc Trương, lời của ngài hình như có chút vấn đề. Chuyện lần này, từ đầu đến cuối đều là ngài chủ động động tay động chân với sản nghiệp của nhà họ Ngô chứ. Hiện tại, hộp đêm Morning Sun đã đóng cửa, nhà họ Ngô chúng tôi cũng đã chịu ảnh hưởng rất lớn. Là ngài đã chọn gây phiền phức trước. Ánh mắt lạnh lùng phía sau cặp kính gọng vàng của Trần Lực nhìn thẳng vào Trương Dịch, kèm theo đó là một nụ cười đầy ý nghĩa. Hắn ta không hề cảm thấy bản thân thấp kém hơn Trương Dịch, bởi vì hắn ta đến đây đại diện cho nhà họ Ngô. Trương Dịch nhíu mày, nguyên nhân gây ra mọi chuyện, nhà họ Ngô các người không hiểu rõ sao? Ngô Nam Bình ra tay với bạn gái tôi, đó mới là điểm khởi đầu. Sao nào, các người không tra ra được chút gì về chuyện đó à? Trần Lực nghe vậy bật cười. Hắn ta thong thả cầm chén trà, vẻ mặt bình tĩnh thổi thổi nước trà rồi nhấp một ngụm. Sau đó, hắn ta trả lời Trương Dịch như không có chuyện gì, chuyện đó tôi có nghe nói. Ngài và Tam công tử chỉ vì tranh giành một người phụ nữ mà dẫn đến mâu thuẫn, chỉ là chuyện nhỏ mà thôi, không đáng để làm lớn như hiện tại. Nhưng bây giờ, ngài ngang nhiên làm lộ chuyện của hộp đêm Morning Sun, ngài có hiểu hậu quả của việc này không? Trần Lực đẩy nhẹ kính, gương mặt trở nên nghiêm túc. Hộp đêm Morning Sun có liên quan đến rất nhiều người, bao gồm cả giới thượng lưu Giang Nam. Sau khi những đoạn video và tin nhắn đó bị công bố, không biết bao nhiêu người muốn tìm ra kẻ đã làm lộ chúng. Nên ngài không chỉ đắc tội với nhà họ Ngô, mà còn cả giới thượng lưu Giang Nam. Nghe xong lời của Trần Lực, ánh mắt Trương Dịch hơi híp lại. Trần Lực chỉ là một con chó của nhà họ Ngô, nhưng những lời hắn ta nói, thái độ mà hắn thể hiện, đại diện cho thái độ của nhà họ Ngô. Vừa đến đã hung hăng chất vấn, điều này cho thấy nhà họ Ngô không hề có ý định thỏa hiệp hay nhận lỗi với Trương Dịch, mà còn muốn cứng rắn hơn. Anh vừa nói chuyện của bạn gái của tôi chỉ là một vấn đề nhỏ. Trương Dịch bất chợt cười và hỏi. Trần Lực nhíu mày, đương nhiên, với người có thân phận như ngài, muốn bao nhiêu phụ nữ mà không được. Tôi không tin nổi rằng một tỷ phú lại vì một người phụ nữ không đáng kể mà đi đối đầu với nhà họ Ngô, một đại gia tộc ở Giang Nam. Nói thẳng ra, chẳng qua chỉ là vì chút thể diện thôi. Hắn ta tỏ ra đương nhiên, ngả người tựa vào ghế, chân bắt chéo, mất đi một người phụ nữ chỉ là chuyện nhỏ, đắc tội với nhà họ Ngô mới là chuyện lớn. Ngài nên có đủ lý trí để phân biệt điều gì là quan trọng. Tuyệt đối không nên vì chuyện nhỏ mà làm mất chuyện lớn. Nụ cười lạnh dần dần xuất hiện trên khóe miệng của Trương Dịch. Hắn từ từ đặt chén trà xuống bàn. Va danh đến đây để nói với tôi điều gì? Nhà họ Ngô muốn giải quyết thế nào? Đây là điều tôi quan tâm nhất. Trương Dịch cười cười, nhìn Trần Lực. Trần Lực chỉ là một con chó, hắn không muốn lãng phí nhiều lời với hắn ta. Điều hắn muốn biết là thái độ của nhà họ Ngô. Nhìn thấy vẻ mặt này của Trương Dịch, Trần Lực tưởng rằng hắn đã bị thuyết phục và thấy lời của mình rất có lý. Trong lòng hắn ta không khỏi cảm thấy đắc ý, anh là tỷ phú thì sao chứ? Trước quyền lực và thế lực, cuối cùng anh cũng phải ngoan ngoãn cúi đầu thôi. Dù sao, thực lực của nhà họ Ngô ở Giang Nam không phải là thứ mà anh có thể đối đầu. Trần Lực lung lay chân bắt chéo của mình,
cảm giác ban đầu khi gặp Trương Dịch, sự sợ hãi và dè chừng dần dần biến mất. Người quang minh chính đại không nói chuyện úp mở. Tổng giám đốc Trương, ngài là người thẳng thắn, vậy tôi cũng không nhiều lời nữa. Hắn ta gõ nhẹ lên tay vịn ghế, bắt đầu trách móc Trương Dịch về những sai lầm của hắn. Lần này, ngài đã làm quá đáng rồi. Ngài có biết những tài liệu đó được công bố ra sẽ mang lại hậu quả như thế nào không? Hồ đêm Bonding Sun bây giờ phải ngừng kinh doanh để cải tổ, mỗi ngày đều chịu tổn thất không nhỏ. Hơn nữa, quan hệ mà nhà họ Ngô đã dày công xây dựng trong nhiều năm qua cũng bị tổn thương nghiêm trọng vì ngài. Chúng tôi đã phải bỏ ra một cái giá rất lớn để dọn dẹp hậu quả. Nếu không, những khách hàng VIP kia một khi trở mặt, ngay cả tập đoàn thịnh thế của ngài cũng sẽ sụp đổ trong chớp mắt. Trương Dịch nhẹ nhàng vuốt ve chén trà trong tay. Chiếc chén này không phải đồ hiện đại, mà là đồ cổ có từ hơn 100 năm trước, từng là công phẩm của hoàng thất, giờ đây có giá trị lên đến hơn 10 triệu đồng. Lúc này, hắn đã hiểu rõ thái độ của nhà họ Ngô. Bọn họ đến không phải để cầu hòa, mà là để hỏi tội. Nhưng, Trương Dịch khẽ cười, nói thật, hắn đã dự đoán sẽ có kết quả này. Dù sao, với người ngoài nhìn vào, dù hiện tại hắn có tài sản vô cùng lớn, nhưng vẫn không thể so sánh với thế lực của một gia tộc nắm quyền như nhà họ Ngô. Điều kiện tiên quyết là họ không biết về hệ thống hay sự trợ giúp của Nguyệt Thần mà hắn có. Nhà họ Ngô không biết những điều này, nên họ đương nhiên xem Trương Dịch như một thương nhân bình thường. Dù có nhiều tiền đến đâu, cũng không thể đối đầu với quyền lực. Điều này đã từng được chứng minh bởi không biết bao nhiêu lãnh đạo trong giới kinh doanh, những người đã cố gắng đối đầu với quyền lực nhưng cuối cùng đều phải vội vàng về hưu hoặc gặp tai họa. Nhưng họ không biết rằng Trương Dịch không phải là một người bình thường. Điều này không phải lỗi của nhà họ Ngô, họ chỉ làm theo cách mà họ nghĩ là hợp lý. Trong mắt họ, Trương Dịch cũng chỉ là một kẻ phải cúi đầu trước quyền lực của họ. Nhưng Trương Dịch không phải là kiểu người thích chịu nhục. Hắn đã cho nhà họ Ngô một cơ hội để nhận lỗi. Và bây giờ, có vẻ như họ không biết trân trọng cơ hội đó. Thấy Trương Dịch im lặng, Trần Lực tưởng rằng hắn đã sợ hãi, càng thêm hưng phấn, thao thao bất tuyệt. Ngài tuy có rất nhiều tiền, nhưng cũng nên hiểu rằng, giàu có không thể đối đầu với quan chức. Số tiền của ngài trước quyền lực của nhà họ Ngô hoàn toàn vô dụng. Cho nên, lần này là do ngài xử lý sai lầm. Một người phụ nữ thôi, bỏ đi cũng chẳng sao. Vì cô ta mà đắc tội với nhà họ Ngô, ngài đã đánh giá sai về sức mạnh của mình. Có tiền không có nghĩa là có thể muốn làm gì thì làm, có quyền lực mới có thể. Và hành động sau này của ngài càng ngu ngốc hơn. Ngài thực sự nghĩ rằng việc tung những tài liệu đó lên mạng là đã nắm thóp Tam công tử rồi sao? Những chuyện nhỏ nhặt đó dù có gây buồn nôn, nhưng vẫn có thể giải quyết dễ dàng. Ngài nhìn xem, Tam công tử giờ chẳng phải vẫn ở nhà hưởng thụ sao? Chỉ là đi gặp người ta để giữ thể diện chút thôi. Tôi tin rằng, sau sự việc lần này, ngài sẽ hiểu rõ sự chênh lệch giữa bản thân và quyền lực thực sự. Trần Lực dương dương đắc ý, cảm thấy vô cùng hài lòng khi có thể đứng trên cao nhìn xuống và giáo huấn Trương Dịch, người đã từng được truyền thông tung hô như một huyền thoại. Nhưng bây giờ thì sao? Vị huyền thoại trong giới kinh doanh kia, giờ đây không phải đang đứng trước mặt hắn ta mà thậm chí chẳng dám nói lời nào sao? Trương Dịch cười nhẹ nhìn Trần Lực, không ngắt lời mà để hắn ta tự nhiên nói hết. Sau đó, hắn mới cười hỏi, vậy bây giờ, thái độ của nhà họ Ngô là thế nào? Rất đơn giản, trách nhiệm lần này hoàn toàn thuộc về ngài, cho nên ngài phải đứng ra dàn xếp mọi chuyện với dư luận bên ngoài, Trần Lực thản nhiên đáp. Hơn nữa, lần này ngài đã đắc tội với rất nhiều người. Hiện tại, những khách hàng VIP của hộp đêm Bonding Sun ở Giang Nam đều biết ngài là người đã tiết lộ thông tin, vì thế họ rất bất mãn với ngài. Nếu không bỏ ra một chút tiền để làm dịu tình hình, ngài nghĩ họ sẽ bỏ qua cho ngài sao? Thế này nhé, nhà họ Ngô chúng tôi coi như đại nhân đại nghĩa, thấy ngài lần đầu vi phạm và chưa từng trải qua những chuyện lớn, chúng tôi sẵn lòng bỏ qua. Ngài chỉ cần bỏ ra 5 tỷ xem như bồi thường, và thêm vài ngày nữa đến nhà họ Ngô cúi đầu xin lỗi lão gia, vậy sự việc này coi như kết thúc. Trần Lực vung tay ra vẻ. Ai, ngài cũng thật may mắn, hiện tại lão gia đã lớn tuổi, tâm địa thiện lương. Nếu là mười mấy năm trước, ngài sẽ không may mắn như vậy đâu. Không tin, nhìn lại tập đoàn Cẩm Sơn xem, đó chẳng phải là một ví dụ tốt nhất sao? Trương Dịch đã từng nghe về cái tên Cẩm Sơn. Khoảng 20 năm trước, đó là công ty thực phẩm lớn nhất ở Giang Nam, và từ nhỏ hắn đã lớn lên với sản phẩm của công ty này. Nhưng vào khoảng 13 năm trước, doanh nghiệp này đột nhiên biến mất, và từ đó hắn không còn thấy các sản phẩm của họ nữa. Nguyên nhân của sự biến mất này chưa từng được làm rõ, người ta chỉ nghe nói là do khó khăn tài chính dẫn đến phá sản. Nhưng bây giờ nghĩ lại, Trương Dịch nhận ra vấn đề này có liên quan đến nhà họ Ngô. Trần Lực nhắc đến chuyện này là muốn cảnh cáo hắn rằng nhà họ Ngô có đủ quyền lực để khiến tập đoàn thịnh thế của hắn trở thành Cẩm Sơn tiếp theo. Ha ha, Trương Dịch bật cười không thể kìm được. Trần Lực nhíu mày, Tổng Giám đốc Trương, chẳng lẽ ngài nghĩ tôi đang nói đùa sao? Chuyện này không phải bí mật gì,
ngài có thể tự mình điều tra. Trương Dịch vội vã khoát tay, không, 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 tôi không có ý đó. Tôi vẫn tin tưởng thực lực của nhà họ Ngô. Hiểu được như vậy là tốt. Trần Lực gật đầu hài lòng, rồi tiếp tục, còn một chuyện nữa mà ngài cần phải làm. Lão gia nhà họ Ngô nói rằng cô bé Viên Vũ Nghiên rất hợp để làm cháu dâu, vì vậy, ngài biết mình phải làm gì rồi đúng không? Biết chứ, tất nhiên là tôi biết, Trương Dịch mỉm cười gật đầu. Trần Lực thoáng chút ngạc nhiên, vốn tưởng rằng Trương Dịch sẽ tỏ vẻ uất ức hay giận dữ, nhưng không ngờ hắn lại thản nhiên như vậy. Thế này mới đúng chứ, người thức thời mới là tuấn kiệt. Sau này, nếu có thể bám lấy cái chân của nhà họ Ngô, chắc chắn tập đoàn thịnh thế của ngài sẽ phát triển không ngừng. Trần Lực tự đắc nâng tách trà lên, chậm rãi uống. Nhìn thấy Trương Dịch cúi đầu trước mặt mình, Trần Lực không khỏi cảm thấy vô cùng hả hê. Khi nhận nhiệm vụ này, hắn ta không nghĩ rằng mọi việc sẽ thuận lợi đến vậy. Thực ra, yêu cầu để Viên Vũ Nghiên về làm cháu dâu nhà họ Ngô là do Ngô Nam Bình tự mình thêm vào. Ngô Nam Bình vẫn chưa từ bỏ ý định với ba bà. Không ngờ rằng Trương Dịch lại đồng ý dễ dàng như thế. Trần Lực nghĩ rằng khi trở về nhà họ Ngô, hắn ta sẽ nhận được sự khen ngợi từ lão gia. Ngô Nam Bình sau này chắc chắn sẽ coi trọng hắn ta hơn. Lúc này, Trương Dịch đứng lên, bước qua Trần Lực và đi đến trước cửa sổ. Nếu không có vấn đề gì, cậu mau chóng chuẩn bị đi. Trần Lực nói thản nhiên, ra vẻ như ra lệnh. Không cần vội, giải quyết xong một chuyện nhỏ rồi tính tiếp. Trương Dịch đáp lại với giọng điệu nhẹ nhàng. Chuyện nhỏ gì nữa, hiện tại còn chuyện gì quan trọng hơn việc cậu xin lỗi nhà họ Ngô. Trương Dịch, tôi nói thật với cậu, nếu trì hoãn, nhà họ Ngô sẽ không vui đâu. Lúc đó, điều kiện có thể sẽ không còn như hiện tại nữa. Trần Lực cau mày, giọng điệu như đang dạy dỗ. Trương Dịch không quay đầu lại, chỉ mỉm cười nhẹ, rồi bỗng hỏi, anh nghĩ cuộc sống hiện tại của tôi thế nào? Câu hỏi kỳ lạ này khiến Trần Lực không hiểu Trương Dịch đang ám chỉ điều gì. Ông đáp, cậu đang nói cái gì vậy? Nhưng nhìn cậu bây giờ sống thật thoải mái, có tiền thì tốt thật. Đúng, có tiền thật sự là rất tốt. Trước đây tôi cũng rất nghèo, trong nhà không có tiền, vì vậy khi tôi bắt đầu phất lên nhanh chóng, thực sự tôi thấy rất vui vì có thể hưởng thụ những điều tốt đẹp. Trương Dịch vừa cười vừa nói, nhưng con người vốn là sinh vật tham lam. Dù những thứ tốt đến mấy, quen rồi thì cũng không còn cảm giác hạnh phúc như trước nữa. Cho nên, dù tôi có ngày càng giàu hơn, tiền bạc cũng không còn mang lại cho tôi niềm vui như trước. Anh có biết niềm vui lớn nhất của tôi hiện tại là gì không? Trần Lực không hiểu những lời Trương Dịch nói có liên quan gì đến chuyện của mình, nhưng vẫn hỏi, là gì vậy? Trương Dịch cười, chậm rãi trả lời, là nhìn thấy những kẻ giả vờ mạnh mẽ. Anh, Trần Lực cảm thấy giận dữ hiện rõ trong mắt. Nhìn thấy những kẻ tự mãn đến trước mặt tôi khoe khoang, sau đó bị tôi đánh bại, cảm giác đó thật sự rất thỏa mãn. Trương Dịch nói, vẻ mặt đầy hứng thú. Đúng lúc này, cửa phòng bỗng nhiên mở ra, hai người vệ sĩ mặc vest đen bước vào. Họ bước đến trước mặt Trần Lực, mỗi người nắm lấy một tay hắn ta và kéo lên. Lúc này, Trần Lực mới nhận ra có điều gì đó không ổn. Toàn thân hắn ta bị nhấc lên, chân không chạm đất, chỉ có thể quẫy đạp trong không trung. Trương Dịch, anh định làm gì? Tôi là người của nhà họ Ngô phái đến, anh tốt nhất nên tuân thủ quy tắc, nếu không hậu quả anh không gánh nổi đâu. Trương Dịch vẫn giữ nụ cười nhàn nhạt, vẻ mặt thản nhiên. Nhưng mà, tôi chơi chán rồi, anh đã khoe khoang xong, giờ đến lượt tôi đánh vào mặt anh. Tiện thể nói luôn, nhà họ Ngô trong mắt tôi chẳng đáng gì cả. Trần Lực hoảng sợ, anh dám nói như vậy với nhà họ Ngô. Anh xong đời rồi, tôi nói thật, anh xong đời rồi. Trương Dịch quay lại nói với vệ sĩ, tên này hôm nay nói năng linh tinh, chắc bụng hắn đang trống rỗng. Mau dẫn hắn đi lấp đầy cái bụng, ở đây chúng ta tiếp đãi khách quý, không để ai về bụng trống rỗng cả, nhớ cho nó nhé. Dạ, công tử. Hai tên vệ sĩ đồng thanh đáp, rồi kéo Trần Lực về phía khu vực thú cưng. Phía sau trang viên là nơi nuôi dưỡng nhiều loài động vật dễ thương, và tất nhiên có cả hố phân để xử lý chất thải. Hôm nay Trần Lực đến thật đúng lúc, vừa giúp bọn họ bớt công sức vận chuyển ra ngoài. Trần Lực nhìn thấy Trương Dịch trở mặt, lập tức cảm thấy hoảng sợ. Vừa mới còn đối xử khách sáo, giờ đây Trương Dịch đột ngột thay đổi thái độ, khiến hắn ta không kịp phản ứng. Khi bị hai người bảo vệ của Trương Dịch kéo lên, nghe Trương Dịch nói muốn ném hắn ta vào chỗ bẩn thỉu, Trần Lực sợ hãi, mồ hôi lạnh túa ra. Trương Dịch, anh không thể đối xử với tôi như vậy. Tôi đại diện cho nhà họ Ngô, anh làm như vậy là muốn hoàn toàn đối đầu với nhà họ Ngô sao? Để tôi nói cho anh biết, dù anh có nhiều tiền đến đâu cũng không thể đấu lại nhà họ Ngô, mau thả tôi ra ngay. Trương Dịch lạnh lùng quay lại nhìn hắn ta, vẫn giữ nụ cười nhạt trên môi, giống như đang nhìn một thằng hề buồn cười đang diễn trước mặt. Anh đừng làm loạn, nhà họ Ngô có sức ảnh hưởng lớn hơn anh tưởng đấy. Trần Lực cố ra vẻ bình tĩnh nói. Không tin thì cứ đợi mà xem,
Tập đoàn Thịnh Thế trước mặt nhà họ Ngô chẳng qua chỉ là một đống đổ nát, có thể bị hủy diệt dễ dàng, Trần Lực nói đầy thách thức. Trương Dịch cười khinh thường, nhún vai. Ném hắn ta vào chỗ bẩn thỉu đi, cứ ném vào hố phân, không cần giết chết hắn ta. Nghe Trương Dịch nói muốn ném mình vào hố phân, mặt Trần Lực xanh lét. Làm sao có thể có người ác độc như vậy? Đây còn tệ hơn cả giết người, Trần Lực hét lên. Anh, trời ơi, anh đang đùa đúng không? Trương Dịch, anh không thể làm như vậy, thả tôi ra, mau thả tôi ra. Trần Lực la hét, nhưng dưới sức mạnh của hai bảo vệ, hắn ta không thể chống cự, liền bị kéo đi. Sau khi Trần Lực rời khỏi, Trương Dịch thở dài, giang tay ra. Kỳ thực, bản thân tôi là một người ưa chuộng hòa bình. Nhưng tại sao các người cứ muốn ép tôi phải tiêu diệt các ngươi? Trương Dịch là người luôn giữ thái độ điềm đạm, thích mọi chuyện diễn ra suôn sẻ, bình yên. Nhưng đối với những người không biết điều mà muốn gây rối với hắn không bao giờ nhân nhượng. Vốn dĩ hắn không muốn động tới nhà họ Ngô ở Giang Nam, bởi hắn cho rằng sự việc này bắt đầu từ Ngô Nam Bình. Chỉ cần xử lý hắn ta là đủ, không cần thiết phải kéo cả gia tộc lớn như nhà họ Ngô xuống theo. Nhưng để khiến nhà họ Ngô hoàn toàn sụp đổ, thật sự khó sao? Hoàn toàn không khó chút nào, Trương Dịch thở dài. Bởi vì nhà họ Ngô nhất quyết ép hắn phải ra tay. Vừa rồi hắn ta còn cảnh cáo tôi rằng, nhà họ Ngô chỉ cần muốn là có thể khiến tập đoàn Thịnh Thế sụp đổ. Trương Dịch nghĩ ngợi, nhận ra rằng có lẽ việc kinh doanh của tập đoàn đã gặp vấn đề gì đó. Hiện tại, hắn làm vai trò là một người điều hành từ xa, mọi công việc đều giao cho Tô Minh Ngọc và Dương Kỳ xử lý. Nếu không có chuyện liên quan đến sự sống còn của tập đoàn, hai người đó cũng không đến tìm hắn. Bởi vậy, Trương Dịch đoán rằng nhà họ Ngô đã can thiệp vào tập đoàn Thịnh Thế, và đây chính là lý do Trần Lực dám đến đây để hống hách như vậy. Hắn bấm số gọi cho Tô Minh Ngọc. Trương Dịch, anh gọi em có việc gì à? Tô Minh Ngọc nghe điện thoại với giọng vui vẻ. Trương Dịch nhún vai, thật lòng có hơi ngại, nhưng đúng là có việc cần. Em biết mà. Tô Minh Ngọc lẩm bẩm một câu. Được rồi, nói đi, lại có việc gì đây? Lần này có phải muốn mở công ty để nâng đỡ một cô gái nào đó không? Trương Dịch cười lắc đầu, cũng được chứ. Anh thấy em là người đẹp nhất, sao không thử tranh cử một giải Oscar đi? Hay em xuất đạo luôn đi, chắc chắn sẽ nổi tiếng. Thôi nào, em không thích ra ngoài xuất hiện quá nhiều. Phụ nữ phải có sự nghiệp của mình, chứ không chỉ dựa vào nhan sắc để làm hài lòng đàn ông, Tô Minh Ngọc nói với chút ghen tuông. Dù sao, người ở bên cạnh Trương Dịch nhiều nhất vẫn là ba ba đáng yêu kia. Còn cô vì phải giúp quản lý tập đoàn nên mỗi tuần chỉ gặp hắn được vài lần. Dù vậy, đây là lựa chọn của cô, nhưng vẫn muốn Trương Dịch biết rằng cô đã hy sinh nhiều như thế nào. Đúng, em là người tuyệt vời nhất của chúng ta, Trương Dịch cười tán dương. Tô Minh Ngọc nghe thế mới cảm thấy thoải mái. Thôi được rồi, nói xem anh gọi em có chuyện gì. Không có gì to tát, chỉ muốn hỏi xem gần đây tập đoàn có gặp vấn đề gì không. Sao đột nhiên anh lại hỏi vậy? Tô Minh Ngọc ngẫm nghĩ một chút, rồi cười nói, em hiểu rồi, nhất định có ai đó đã mách với anh đúng không? Không hẳn, chỉ là gần đây anh có xung đột với một vài người, và họ có thể đang gây khó dễ cho tập đoàn. Thật ra đúng là có gặp một chút phiền toái, Tô Minh Ngọc không giấu giếm. Hôm qua, kho hàng của chúng ta tại Giang Nam, Hoa Trung bỗng nhiên bị niêm phong, dẫn đến việc cung ứng hàng hóa của Taobao gặp vấn đề lớn. Hiện tại, chúng ta đang cố gắng giải quyết. Điều này có liên quan đến kẻ thù của anh sao? Nghe xong, Trương Dịch hiểu ra vấn đề. Tập đoàn Thịnh Thế hiện tại chủ yếu kinh doanh Taobao, và Taobao là công ty thương mại điện tử nên nhà kho rất quan trọng. Cả nước có 5 kho hàng siêu lớn, trong đó kho Hoa Trung ở Giang Nam là kho lớn nhất. Khi kho này bị phong tỏa, toàn bộ hoạt động kinh doanh sẽ bị ảnh hưởng rất lớn. Nhà họ Ngô đã chọn cách này để gây khó dễ, đúng là rất độc. Anh hiểu rồi, vấn đề này em đừng lo nữa, để anh giải quyết. Trương Dịch kể lại toàn bộ câu chuyện với Tô Minh Ngọc. Nghe xong, Tô Minh Ngọc trầm ngâm, ban đầu cô nghĩ đây chỉ là một vấn đề nhỏ, nhưng nếu thực sự đụng chạm đến những người nắm quyền, việc niêm phong kéo dài sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến hoạt động của toàn bộ tập đoàn. Nếu có thể, tốt nhất anh nên giải quyết trong vòng 7 ngày. Nếu quá thời gian này, áp lực sẽ rất lớn, Tô Minh Ngọc lo lắng. Tháng 6 sắp tới là giai đoạn quan trọng trong lĩnh vực thương mại điện tử. Kho hàng Hoa Trung hiện đang lưu trữ lượng lớn hàng hóa, trong đó có cả hàng xa xỉ và hàng hiệu với giá trị lên tới hơn 100 tỷ. Nếu mất đi kho hàng này, chuỗi cung ứng sẽ bị đứt đoạn. 7 ngày, được rồi, Trương Dịch gật đầu. Sau khi cúp máy, hắn khẽ cười. Tại sao các người lại muốn ép tôi phải làm như vậy? Trương Dịch vỗ tay, ngay trước mặt hắn, một hình ảnh mờ ảo của một người phụ nữ hoàn mỹ xuất hiện. Nguyệt Thần, giúp tôi tìm toàn bộ tài liệu đen tối của nhà họ Ngô. Những thứ có thể khiến bọn họ phải vào tù và sụp đổ hoàn toàn. Trương Dịch ngồi tựa lưng vào ghế salon,
Giọng nói bình thản như thể chỉ đang nhờ người mua giúp một bao thuốc lá. Những người đó không giống như Ngô Nam Bình. Ngô Nam Bình chỉ là một kẻ nhỏ, có thể làm lớn tới hộp đêm Morning Sun đã là giỏi lắm. Nhưng còn Ngô Thắng Cốc và Ngô Hoài Nghĩa, chậc, xử bắn 10 lần cũng còn thấy ít. Trương Dịch nở một nụ cười lạnh, mắt hắn híp lại đầy ý tứ. Có thể leo lên được vị trí đó, nắm quyền lực lớn như vậy, những người này khi bị giết trước rồi thẩm tra sau, 10 người thì hết 9 người chắc chắn không oan uổng. Không ai mà trên người lại không dính đến chút chuyện mờ ám. Ngay cả Trương Dịch, nếu tính toán kỹ lưỡng, bản thân hắn cũng đã nhiều lần phải làm việc trong khu vực mờ ám. Huống hồ là những kẻ ngồi lâu ở vị trí cao, người đứng đầu trong các cấp quản lý của nhà họ Ngô tại Giang Nam. Nguyệt Thần khẽ gật đầu, rồi chỉ trong vài giây, cô truyền một đống tài liệu lớn vào chiếc laptop bảo mật cao của Trương Dịch. Họ rất cẩn trọng, thông qua tài liệu điện tử thì chỉ có thể lấy được một phần bí mật. Theo luật pháp hiện tại, chỉ có thể phán từ 15 đến 20 năm tù và tước đoạt quyền công dân suốt đời, chưa đủ để tử hình họ, Nguyệt Thần nói với vẻ áy náy. Vậy là đủ rồi, một vũ khí tốt sẽ chỉ có giá trị nếu nằm trong tay người biết cách sử dụng nó. Trương Dịch hiểu rõ rằng với những người như các thành viên cấp cao của nhà họ Ngô, chắc chắn sẽ có rất nhiều thứ mờ ám có thể bị khai thác. Nhưng một số vấn đề liên quan đến quá nhiều người, chỉ riêng các mối quan hệ của họ đã trải khắp cả nước. Nếu thật sự xảy ra chuyện, ngay cả hắn cũng không thể chịu nổi áp lực. Vì thế, những thứ mà hắn có trong tay hiện giờ đã đủ. Điểm mấu chốt nằm ở chỗ những thứ này có được sử dụng hay không và ai là người sẽ sử dụng chúng. Nhà họ Ngô có mối liên hệ với rất nhiều lực lượng phía sau và cực kỳ phức tạp. Cho dù hắn nắm trong tay bằng chứng, nhưng không phải ai cũng có thể động đến họ. Ánh mắt Trương Dịch híp lại. Hắn đứng trước cửa sổ, đầu óc vận hành nhanh chóng. Với IQ 200 của mình, hắn hiếm khi phải hoạt động hết công suất như vậy, nhưng lần này là cần thiết vì hắn đang đối mặt với một đối thủ khó nhằn. Sức ảnh hưởng của nhà họ Ngô tại Giang Nam không cần bàn cãi, họ thậm chí có thể phong tỏa hoàn toàn các hoạt động kinh doanh của tập đoàn Thịnh Thế, vì thế tình hình không đơn giản chút nào. Nếu muốn đánh bại họ, nhất định phải biết cách chọn thời cơ phù hợp. Trước đó hắn đã sử dụng Thương Long huyết để chiếm được sự tin tưởng của nhiều kẻ quyền lực, có thể tận dụng được trong tình huống này. Còn việc lật đổ nhà họ Ngô, cần phải tìm những kẻ thù chết sống của họ mới có thể thành công. Nghĩ đến đây, Trương Dịch xoay người lại, nói, Nặc Nặc, chuẩn bị xe, tôi muốn ra ngoài. Vâng, chủ nhân. Nặc Nặc khẽ cúi đầu, hai tay đặt trước người với vẻ ngoan ngoãn. 10 phút sau, Trương Dịch bước vào chiếc Bentley giản dị và rời khỏi trang viên. Khi rời đi, hắn nghe loáng thoáng tiếng kêu la ở phía sau trang viên. Giọng kêu nghe có vẻ tắc nghẹn, như thể trong miệng người đó đầy chất bẩn. Nói để Trần Lực ăn phân là làm thật, Trương Dịch không nói đùa. Trần Lực vốn chỉ là một con chó của nhà họ Ngô, tự mình ra vẻ trước mặt hắn, kết cục như vậy cũng không có gì bất ngờ. Điểm đến của Trương Dịch không phải nơi khác mà chính là tòa nhà văn phòng của chính quyền thành phố Thiên Hải. Với Viên Chí Quốc, họ đã quen biết từ trước. Dù sao, mối quan hệ của hắn với ba ba cũng đã rõ ràng, và dù Viên Chí Quốc có vui vẻ hay không, ông ấy vẫn được coi là cha vợ của hắn. Giờ đến văn phòng, hắn thậm chí không cần phải gọi điện trước. Lúc này, Viên Chí Quốc đang làm việc, khi nghe thông báo từ thư ký Trần Du, ông hơi giật mình. Bí thư Viên, Trương Dịch tiên sinh đến rồi, Trần Du nói với nụ cười nhẹ nhàng. Anh ta từ lâu đã được Trương Dịch mua chuộc, tuy chưa thể xem là người của Trương Dịch, nhưng giống như những thái giám thời cổ đại, anh ta có thể cung cấp những thông tin không quá bí mật cho các đại nhân. Viên Chí Quốc dừng tay, gương mặt nghiêm nghị, hắn đến làm gì? Viên Chí Quốc vẫn còn giữ cảm xúc khó chịu với Trương Dịch. Dù sao, con gái cưng của ông, người mà ông mong muốn gả cho một người có thân phận và địa vị, giờ lại đang bị Trương Dịch nắm giữ. Nếu không phải vì ông không muốn cho con gái biết về chuyện giữa mình và Phương Tình, và vì muốn hòa giải quan hệ cha con, Viên Chí Quốc đã sớm trở mặt với Trương Dịch. Trương Dịch nói rằng có chuyện rất quan trọng cần gặp ngài, Trần Du cẩn thận trả lời. Viên Chí Quốc hít một hơi thật sâu, sau khi suy nghĩ một lúc, ông cau mày, để hắn vào. Vâng, có cần tôi lấy trà vừa mua lần trước không? Ngài muốn uống Bích Loa Xuân hay Long Tỉnh? Trần Du hỏi. Nước sôi để nguội, Viên Chí Quốc lạnh lùng đáp. Trần Du hơi khựng lại, rồi nhanh chóng gật đầu đi ra ngoài. Khi gặp Trương Dịch, Trần Du nói, bí thư Viên mời cậu vào, nhưng có vẻ hôm nay ngài không vui. Bình thường khi nghe cậu đến, ngài ấy cười vui vẻ và yêu cầu tôi chuẩn bị trà ngon. Nhưng hôm nay, cậu chỉ có thể uống nước sôi để nguội thôi. Nghe vậy, Trương Dịch cười bí ẩn. Chuyện giữa anh và ba ba, Trần Du không hiểu rõ nên không biết bí thư Viên có thành kiến với hắn. Trên đời này, hình như tất cả các cha vợ đều có chút thành kiến với con rể, điều này Trương Dịch không thấy lạ. Nước sôi để nguội cũng tốt mà, tôi thực sự thích uống. Hắn cười nhẹ, rồi bước vào văn phòng Viên Chí Quốc. Chú Viên, đã lâu không gặp,
Dạo này chú khỏe không? Trương Dịch lên tiếng chào. Nhờ phúc của cậu, tôi sống không yên, tối đến ngủ cũng không ngon giấc. Viên Chí Quốc khẽ hừ một tiếng, giọng đầy châm chọc. Viên Chí Quốc phàn nàn, nhưng Trương Dịch chỉ nhún vai, vì dù sao anh đã cướp con gái ông, rồi còn liên lụy đến chuyện giữa ông và Phương Tình, ông giận dữ cũng là điều dễ hiểu. Nói đi, lần này đến tìm tôi có chuyện gì? Trương Dịch không khách sáo, ngồi xuống ghế đối diện với Viên Chí Quốc. Còn chuyện cũ thôi, giờ con đang chuẩn bị phản công. Trương Dịch nhìn chằm chằm vào Viên Chí Quốc, gương mặt đầy vẻ thách thức. Chuyện hộp đêm Morning Sun ở Kim Lăng, Viên Chí Quốc chắc chắn không thể không biết. Mí mắt Viên Chí Quốc khẽ giật, rồi ông cười như không cười, nói, vậy là cậu chọn cách đối đầu trực tiếp với nhà họ Ngô. Nhóc con, cậu đúng là có gan thật đấy. Nhà họ Ngô có bao nhiêu quyền lực, cậu có biết không? Ngay cả tôi cũng không dám đụng vào họ. Lần này cậu coi như đã chọc tổ ong vỏ vẽ rồi. Coi như thế đi, nhưng người bình thường chọc tổ ong sẽ bị ong đốt chết, còn gấu chó chọc tổ ong thì xui xẻo sẽ chỉ là bầy ong. Không chỉ cửa nát nhà tan, mà đến mật ong cũng phải dâng lên, đúng không? Trương Dịch cười, mắt ánh lên sự tự tin. Ha ha, cậu thật sự tự tin đấy. Nếu đã không sợ, vậy tại sao lại tìm tôi? Viên Chí Quốc nhìn Trương Dịch chăm chú. Ngay khi vụ việc này bùng nổ và nhân vật chính là Ngô Nam Bình, ông đã đoán được rằng Trương Dịch là người đứng sau. Ở Giang Nam, ngoài Trương Dịch ra, chẳng có mấy người dám làm điều này. Viên Chí Quốc tuy là người chính trực, không tham gia vào những trò đồi bại kia, nhưng ông cũng hiểu rõ rằng nước quá trong sẽ không có cá, và những trò giải trí đó với tầng lớp thượng lưu là điều không tránh khỏi. Ai mà dám động đến thì chẳng khác nào gây hấn với cả một tầng lớp đầy quyền lực. Nghe xong lời của Viên Chí Quốc, Trương Dịch chỉ cười nhạt. Hắn nhún vai, với thân phận của Ngô Nam Bình, nếu không làm lớn chuyện thì hắn ta sẽ chẳng bao giờ thỏa hiệp. Bằng không, ai có thể ngăn hắn tiếp tục quấy rối ba ba? Chú Viên, chú làm được không? Trương Dịch nói, ánh mắt đầy ý cười nhìn chằm chằm Viên Chí Quốc. Viên Chí Quốc, với vị trí quan trọng ở Thiên Hải, là người quyền cao chức trọng, ai dám động tới con gái ông. Nhưng lần này, Ngô Nam Bình đã dùng Mạnh Lệ Hoa để ra tay, khiến cho Viên Chí Quốc cũng phải bó tay. Rốt cuộc là ông ta không làm được, hay vì lo ngại ảnh hưởng đến danh tiếng của mình mà cố tình bỏ mặc, đẩy hết trách nhiệm cho Trương Dịch. Viên Chí Quốc trầm ngâm một hồi, trong lòng không khỏi cảm thấy bất lực. Bởi vì chuyện này dính dáng đến vấn đề riêng tư của ông, nên ông khó mà tự mình ra mặt giải quyết. Thực tế, ông cũng ngầm mong muốn Trương Dịch tự giải quyết vấn đề này. Vậy Ngô Nam Bình khó đối phó đến vậy sao? Viên Chí Quốc hỏi. Khó chơi không phải là vì hắn ta thông minh hay giỏi giang, mà là vì hắn ta quá dai dẳng. Khi một người đã quyết tâm làm phiền anh thì chỉ còn cách khiến hắn ta thật sự sợ hãi, không dám lại gần nữa. Nếu không, anh còn có thể làm gì khác? Trương Dịch đáp. Chỉ có việc làm kẻ khác cảm thấy khiếp sợ mới có thể giải quyết triệt để vấn đề. Ngô Nam Bình chẳng khác nào cây gậy chọc phân, cứ một mực đeo bám ba bà. Nếu hắn ta chỉ là một tên lưu manh thông thường, Trương Dịch đã có thể tìm người xử lý hắn ta rồi cho qua. Nhưng Ngô Nam Bình không phải người bình thường, hắn ta có tiền, có quyền thế và có bối cảnh. Nếu hắn ta quyết tâm quấy rối, Trương Dịch không có cách nào tốt hơn là liên tục đề phòng. Nhưng Trương Dịch không muốn chơi trò chơi vô nghĩa này với hắn. Hắn muốn Ngô Nam Bình hiểu rõ sự đáng sợ và lùi bước. Nếu hắn ta vẫn cố chấp không thay đổi, Trương Dịch sẵn sàng cho hắn ta biến mất khỏi thế giới này. Dù sao, hắn ta cũng chẳng phải người tốt đẹp gì. Những gì hắn ta làm tại hộp đêm Morning Sun đã đủ khiến hắn ta đáng bị xử bắn nhiều lần. Viên Chí Quốc thở dài, nhìn Trương Dịch với ánh mắt phức tạp. Ban đầu, ông rất ưa thích Trương Dịch, nhưng không ai lại muốn người này đưa con gái của mình vào một hậu cung lớn như vậy. Nhưng hiện giờ ông không còn cách nào tốt hơn. Đối với ba ba, Trương Dịch còn quan trọng hơn cả cha ruột của cô. Hơn nữa, Trương Dịch còn làm được những điều mà ông không thể, ví dụ như việc đầu tư lớn để ba ba nhanh chóng nổi tiếng và trở thành ngôi sao sáng trên mạng. Thôi được, vậy nói xem lần này tìm tôi là vì chuyện gì? Tôi đoán nhà họ Ngô đã đến cảnh cáo cậu rồi, đúng không? Họ không thể ngồi yên được nữa. Với lực lượng hiện tại của cậu, muốn đối đầu với họ là rất khó. Dù sao, tập đoàn Thịnh Thế tại Giang Nam vẫn còn chịu nhiều hạn chế từ phía họ. Viên Chí Quốc vừa nói vừa rút ra một bao thuốc từ ngăn kéo. Ngày thường, ông hầu như không hút thuốc, nhưng khi gặp chuyện phiền toái thì thỉnh thoảng ông cũng làm một điếu. Cần tôi ra mặt giúp cậu điều giải không? Viên Chí Quốc châm điếu thuốc, nhìn Trương Dịch nói. Trương Dịch nhìn ông, cười nhạt, rồi nhún vai. Không cần thiết, người của nhà họ Ngô đã đến tìm con, đề nghị hòa giải. Nhưng họ vẫn giữ thái độ kiêu ngạo, yêu cầu con bồi thường, xin lỗi, thậm chí muốn con nhường ba ba cho Ngô Nam Bình. Con không thể chấp nhận những yêu cầu đó, Trương Dịch nói với giọng điềm tĩnh nhưng sắc bén. Viên Chí Quốc cũng không khỏi tức giận, ông biết nhà họ Ngô muốn dùng quan hệ thông gia để mở rộng thế lực,
nhưng không ngờ họ lại không từ bỏ ý định nhắm vào con gái ông. Điều này thực sự đã chạm đến giới hạn của ông. Vậy nên, con cảm thấy không thể hòa giải được nữa. Giờ chỉ có cách đánh đổ nhà họ Ngô mà thôi. Trương Dịch nói với giọng nhẹ nhàng nhưng lại như một lời tuyên án. Viên Chí Quốc lắc mạnh điếu thuốc trên tay, ánh mắt kinh ngạc nhìn Trương Dịch. Cậu vừa nói gì? Đánh đổ nhà họ Ngô? Dù là người quyền cao chức trọng của Thiên Hải, nghe câu nói đó, ông không khỏi nhíu mày. Ông dằn mạnh điếu thuốc xuống, không thể tin được những gì mình nghe, cậu đang nghĩ quá đơn giản rồi. Nhà họ Ngô đã kinh doanh tại Giang Nam hàng trăm năm, quyền thế của họ không dễ gì đánh đổ. Không chỉ cậu, ngay cả tôi, hay những quan chức cấp cao của Giang Nam cũng phải kiêng nể họ. Trương Dịch đặt hai tay lên bàn, vẻ mặt bình thản hỏi, vậy là không thể đánh đổ được nhà họ Ngô sao? Nhưng sẽ luôn có cách để làm họ sụp đổ chứ. Giờ con và họ đã không thể hòa giải, hoặc là con sụp đổ, hoặc là họ. Trừ khi cậu có những bằng chứng không thể chối cãi để đẩy nhà họ Ngô vào đường cùng. Viên Chí Quốc cau mày nhìn Trương Dịch, trong đầu ông bắt đầu nghĩ tới những gì Trương Dịch có thể làm. Cậu có thể làm cho những thông tin về Morning Sun hộp đêm lộ ra, chẳng lẽ còn có thêm thông tin gì về các thành viên cao cấp của nhà họ Ngô nữa sao? Viên Chí Quốc dò hỏi. Trương Dịch không vòng vo, gật đầu xác nhận. Đúng vậy, trong tay con đúng là có vài thứ, chú Viên có thể sẽ thấy thú vị. Trương Dịch lấy điện thoại ra, mở một vài tài liệu và đưa cho Viên Chí Quốc. Ngài có thể xem qua những thứ này. Đây đều là những tài liệu bí mật nhất của nhà họ Ngô. Trong thời đại Internet, không ai có thể hoàn toàn thoát khỏi sự giám sát của nó. Chỉ cần từng có dấu vết hoạt động, thì sẽ luôn để lại bằng chứng. Nguyệt Thần là một trí tuệ nhân tạo vượt qua thời đại hiện tại đến hàng trăm năm. Trước mặt cô ấy, mọi biện pháp bảo mật của thế giới này chỉ như những sợi tơ nhện dễ dàng bị phá vỡ. Vì vậy, tất cả dấu vết của các thành viên nhà họ Ngô trên mạng đều bị Nguyệt Thần thu thập và sàng lọc, cuối cùng tập hợp lại các chứng cứ hữu ích. Viên Chí Quốc bán tín bán nghi nhìn qua tài liệu và sắc mặt lập tức thay đổi. Ngay từ trang đầu tiên, ông đã nhìn thấy một bản sao kê ngân hàng hoàn chỉnh với số tài khoản thuộc về phu nhân Từ, vợ của Ngô Hoài Nghĩa, mở tại Mỹ, chứa tới 25 tỷ đồng. Chỉ riêng bản sao kê này đã đủ để tổ chức cao hơn điều tra toàn bộ. Phu nhân Từ tuy có vài công ty, nhưng các công ty này chỉ ở quy mô trung bình, không thể nào có số vốn lưu động trên 20 triệu. Việc bà ta có tài khoản 25 tỷ tại Mỹ chắc chắn có vấn đề rất lớn. Kết hợp với thân phận của chồng bà và nhiều thành viên cao cấp khác của nhà họ Ngô, bản sao kê này có thể nói lên rất nhiều điều. Viên Chí Quốc tiếp tục đọc, còn có thêm rất nhiều thông tin tài khoản ngân hàng của các thành viên khác của nhà họ Ngô. Rồi đến hợp đồng công ty, các đoạn hội thoại cá nhân, tất cả đều khiến ông phải sững sờ. Những vấn đề được đề cập, cái nào cũng đủ để phán tù từ 8 đến 10 năm. Tốt, tốt lắm nhà họ Ngô, kinh doanh bao năm, kiếm lời đầy bồn đầy bát. Viên Chí Quốc hít sâu một hơi, cảm thán. Tuy vậy, ông không quá ngạc nhiên, bởi trong mắt ông, những chuyện như vậy gần như là điều bình thường. Điều khiến ông ngạc nhiên hơn là Trương Dịch làm sao có được những tài liệu này. Trên gương mặt Trương Dịch lộ ra một nụ cười bình thản, hắn nhìn Viên Chí Quốc và hỏi, chú Viên, nếu những tài liệu này bị tra ra nghiêm túc, nhà họ Ngô sẽ ra sao? Viên Chí Quốc nhìn chằm chằm vào hắn một lúc lâu, không chút do dự mà trả lời, nếu những tài liệu này rơi vào tay kẻ có ý đồ xấu, toàn bộ nhà họ Ngô sẽ sụp đổ. Trương Dịch, những tài liệu này, cậu lấy từ đâu ra? Viên Chí Quốc hỏi với vẻ nghi hoặc, cảm thấy người thanh niên này có điều gì đó mà ông chưa hiểu hết. Dường như Trương Dịch đang bao phủ mình trong một làn sương mù bí ẩn, khiến người khác không thể nhìn thấu. Dù là việc nổi lên nhanh chóng trong giới kinh doanh, hay là phát minh thuốc chống ung thư, tất cả đều cho thấy hắn không phải là người bình thường. Nhưng điều đó vẫn chưa là gì cả. Bây giờ, ngay cả tài liệu bí mật của nhà họ Ngô hắn cũng có thể lấy được. Đừng nghĩ rằng Trương Dịch có được những tài liệu này một cách dễ dàng. Trên thực tế, với bất kỳ gia tộc nào, những tài liệu như vậy đều là vô giá. Một khi rơi vào tay đối thủ, cả gia tộc sẽ lâm vào cảnh khốn đốn. Nhà họ Ngô chắc chắn không thể không cẩn trọng với những thứ này và hoàn toàn không có khả năng tiết lộ chúng ra ngoài. Viên Chí Quốc còn nhớ, chuyện của ông với Phương Tình vốn rất bí mật, thế mà Trương Dịch vẫn phát hiện ra. Đây là lần đầu tiên Viên Chí Quốc cảm thấy Trương Dịch không đơn giản như ông nghĩ. Con tự nhiên có cách của mình. Trương Dịch nhún vai. Chú cũng biết, con người con không có hứng thú gì với chính sự, chỉ muốn kiếm tiền thôi. Nhưng, mỗi người đều phải học cách tự vệ, có nhiều thông tin trong tay thì vào thời điểm quan trọng có thể bảo vệ mình. Hắn nở nụ cười đầy ý nhị. Thế kỷ 21 này, thứ gì là quý nhất? Trương Dịch hỏi. Nhân tài, Viên Chí Quốc trả lời. Sai rồi, Trương Dịch lắc đầu, không đồng ý. Chính là thông tin. Hắn cười nhẹ. Thế giới này vận hành nhờ vào thông tin, mọi thứ đều được kết nối với nhau qua thông tin. Cho nên chỉ cần nắm đủ thông tin,
không có chuyện gì là không làm được. Hắn giải thích bằng một ví dụ đơn giản, ví dụ hai người cùng có 100 triệu trong tay. Một người chỉ là người dân bình thường, sẽ đem tiền gửi ngân hàng. Còn người kia, nhờ có thân thích làm việc trong ngân hàng, biết về một sản phẩm tài chính có lãi cao và rủi ro thấp, thế là anh ta sẽ kiếm nhiều tiền hơn. Hoặc một người thứ ba, có bạn làm ở bộ phận nào đó của chính quyền, biết trước thông tin về một khu vực sắp được quy hoạch, anh ta có thể mua một căn nhà nhỏ ở đó và thu lời gấp 4 lần. Trương Dịch mỉm cười, tiếp tục, đó là lý do tại sao khoảng cách giàu nghèo ngày càng lớn và tại sao giai cấp lại khó vượt qua, bởi vì thông tin không bình đẳng. Dù là hai người cùng không có gì, nhưng nếu một người là chủ một công ty phá sản và người kia chỉ là công nhân xây dựng, thì kết quả sau cùng cũng sẽ khác. Viên Chí Quốc nghe xong, khẽ gật đầu. Không lạ gì khi cậu có thể đạt được thành tựu như ngày hôm nay, điều này chắc chắn không phải là ngẫu nhiên. Vậy, cậu định dùng thông tin này để kiểm soát tất cả sao? Viên Chí Quốc nhìn Trương Dịch đầy nghi ngờ. Ý tưởng này rất nguy hiểm, nhất là với những gia tộc như nhà họ Ngô, họ có thế lực vượt xa sự tưởng tượng của cậu. Những gì cậu thấy chỉ là phần nổi, còn dưới mặt nước thì sâu thẳm. Trương Dịch chớp mắt, hắn cũng đồng tình với lời của Viên Chí Quốc. Nếu chỉ là một doanh nhân bình thường, chắc chắn hắn sẽ không đối đầu với những kẻ quyền lực như vậy, cố gắng tránh xa càng tốt. Nhưng hắn có hệ thống và công nghệ của Nguyệt Thần khiến mọi chuyện trở nên khả thi. Con rất thích một bộ phim truyền hình tên là Đại Tống Đề Hình Quan. Trong đó có một nhân vật phản diện rất lợi hại tên Điêu Quang Đấu. Ban đầu ông ấy làm quan, nhưng sau bị giáng chức và chỉ là một trang chủ bình thường. Mặc dù không có chức vụ gì, nhưng các văn võ đại thần đều phải kính nể ông ta. Ngài biết tại sao không? Viên Chí Quốc tò mò hỏi, tại sao? Vì ông ấy có 8 cái dương đầy chứng cứ phạm tội của các quan trong triều. Với 8 cái dương đó, dù quan lớn đến đâu, dù là hoàng thân quốc thích, cũng đều phải nghe theo lời ông ta. Viên Chí Quốc nhìn người thanh niên trước mặt, đột nhiên cảm thấy có chút lo ngại. Chuyện của tôi, cậu đã điều tra từ bao giờ vậy? Ông hỏi. Trương Dịch khoát tay, từ lúc chú phát hiện ra quan hệ giữa con và ba ba. Nhưng ngài yên tâm, con và ba ba có tình cảm với nhau, bất kể thế nào con cũng không có ý định làm gì bất lợi cho ngài. Viên Chí Quốc im lặng. Con có thể nói gì đây? Ý của Trương Dịch đã quá rõ ràng, nếu ông ngăn cản chuyện giữa hắn và con gái ông, những thứ kia có thể sẽ giống như vụ việc ở hộp đêm Bonning Sun và bị tiết lộ. Để lấy được những tài liệu này hẳn không dễ dàng gì, Viên Chí Quốc nhìn điện thoại của Trương Dịch, hỏi. Thực ra rất dễ dàng, với con không có gì khó cả. Trương Dịch mỉm cười, như thể đang nói về một chuyện hết sức đơn giản. Nếu ngài cần tư liệu về ai đó, con có thể giúp. Hắn nháy mắt, ngụ ý cho Viên Chí Quốc thấy mình sẵn sàng cung cấp thông tin. Viên Chí Quốc hơi động lòng, thực sự có chút ý nghĩ. Ông hiểu rằng Trương Dịch chắc chắn có một nguồn thu thập thông tin bí mật và mạnh mẽ, là một trong những lá bài quan trọng của hắn. Do đó, Trương Dịch không thể nào thành thật nói hết với ông được. Không lạ gì khi cậu dám đối đầu với nhà họ Ngô. Dựa vào những gì cậu có, quả thật có thể khiến họ phải dè chừng. Nhưng với những tư liệu này, ý của cậu là dùng chúng để ép nhà họ Ngô thỏa hiệp, hay thực sự muốn đánh sập họ? Viên Chí Quốc hỏi. Khi mâu thuẫn đã nảy sinh, sẽ khó có thể giải quyết một cách dễ dàng. Giống như một vết sẹo, nó luôn nhắc nhở rằng hai bên đã từng làm tổn thương nhau. Nếu có cơ hội khác, họ vẫn có thể trở thành kẻ thù nguy hiểm nhất của nhau, Trương Dịch nói với vẻ nghiêm túc. Vì vậy, con muốn loại bỏ hoàn toàn mối nguy này, đánh sập nhà họ Ngô. Tôi không có khả năng giúp cậu việc đó, Viên Chí Quốc lắc đầu, chỉ vào tài liệu trên điện thoại. Dù có những thứ này, việc đánh bại nhà họ Ngô cũng không phải dễ dàng. Nó có thể thật, cũng có thể giả, tùy thuộc vào cách sử dụng. Vâng, đó cũng là lý do con tìm đến ngài, Trương Dịch cười xoa tay. Dù sao, chú Viên, ngài chắc chắn biết ai đó mong muốn nhà họ Ngô sụp đổ, đúng không? Một vũ khí chỉ có thể phát huy tác dụng tối đa khi được trao vào tay người thích hợp. Trong tay Trương Dịch, những bằng chứng này không có nhiều giá trị. Nhưng có những người khác, những người đang khao khát có chúng để lật đổ nhà họ Ngô. Viên Chí Quốc nhìn chằm chằm vào Trương Dịch, còn Trương Dịch thì mỉm cười nhìn lại ông. Bất ngờ, Viên Chí Quốc bật cười. Cậu nhóc này, thật sự là một tên gian xảo. Trương Dịch đưa hết các tài liệu trong tay cho Viên Chí Quốc, bởi vì hắn biết rằng so với mình, Viên Chí Quốc còn rõ hơn ai mới thực sự muốn hạ bệ nhà họ Ngô. Trên đời này không có sức mạnh nào là bất biến. Nhà họ Ngô ngày càng bành trướng, thế lực của họ đang vươn xa, có ý đồ trở thành gia tộc lớn nhất Giang Nam. Nhưng điều này cũng đồng nghĩa rằng, theo đà phát triển của họ, sẽ có nhiều người bị trà đạp và bị tổn thương. Sau lưng nhà họ Ngô chắc chắn có những người muốn họ sụp đổ. Đó là lý do Trương Dịch quyết định giao những tài liệu đó cho người phù hợp. Những thứ đó giữ trong tay hắn chỉ là gánh nặng, nhưng nếu đưa cho đúng người, chúng sẽ tạo ra một hiệu ứng dây chuyền và gây ra đòn chí mạng cho nhà họ Ngô.
Và Viên Chí Quốc hiện tại là người bất mãn với nhà họ Ngô nhất. Ngô Nam Bình ra tay với ba đã chạm đến giới hạn cuối cùng của Viên Chí Quốc. Trước đó, ông không trực tiếp hành động vì tình thế đã bị Trương Dịch giữ trong tầm kiểm soát và ông cũng không tìm thấy cơ hội thích hợp để ra tay. Bây giờ Trương Dịch đã đưa thanh kiếm cho ông, Viên Chí Quốc chắc chắn sẽ biết cách sử dụng nó. Việc còn lại phiền chú Viên lo liệu, Trương Dịch nói, rồi đứng dậy. Nếu mọi chuyện diễn ra theo dự đoán, Viên Chí Quốc chắc chắn sẽ dùng những tài liệu này để liên hệ với những người có lợi ích chung. Còn cách cụ thể Viên Chí Quốc sẽ làm như thế nào, Trương Dịch không cần biết. Hắn chỉ chắc rằng những tài liệu này không chỉ đơn thuần là công cụ để hạ bệ nhà họ Ngô mà còn có thể giúp Viên Chí Quốc đổi lấy những lợi ích lớn. Vì thế, lần này Viên Chí Quốc chẳng những không bị thiệt hại, mà ngược lại còn thu được một lợi ích khổng lồ hoàn toàn miễn phí. Đây cũng chính là lý do Trương Dịch tìm đến Viên Chí Quốc. Trên thực tế, đây là một cách để lấy lòng ông ta. Tôi nghe nói gần đây tập đoàn của cậu gặp một số vấn đề, tôi tạm thời không thể giúp cậu ngay được. Có lẽ phải đợi sau khi xử lý nhà họ Ngô xong, Viên Chí Quốc nói. Tập đoàn Thịnh Thế được xem như là do ông nâng đỡ trở thành doanh nghiệp đầu tàu của thành phố Thiên Hải, và ông đã biết về các vấn đề mà tập đoàn đang gặp phải từ lâu. Chỉ có điều, nhà kho ở Hoa Trung thuộc quyền quản lý của bên Kim Lăng, trong thời gian ngắn ông không thể can thiệp. Trương Dịch nghe vậy chỉ cười, chú Viên, thực lòng mà nói, con có một ít mối quan hệ tại Kim Lăng, thậm chí Bắc Kinh. Mấy vấn đề này con có thể tự giải quyết. Những mối quan hệ mà hắn xây dựng được khi sử dụng Thương Long huyết giờ đây có thể mang ra dùng. Viên Chí Quốc thở dài nhẹ nhõm, vậy thì tốt, nếu đã vậy, tôi cũng yên tâm. Nếu không còn việc gì nữa, con xin phép đi trước. Trương Dịch mỉm cười rồi rời khỏi văn phòng của Viên Chí Quốc. Khi cánh cửa phòng đóng lại, Viên Chí Quốc thở dài một hơi dài. Hừ, thằng nhãi này ngày càng trở nên đáng sợ. Thậm chí đến tôi cũng không nhìn thấu được cậu ta nữa. Viên Chí Quốc thậm chí cảm thấy may mắn khi mối quan hệ giữa Trương Dịch và con gái ông vẫn tốt đẹp. Nếu một ngày nào đó Trương Dịch quyết định đối đầu với ông thì... Viên Chí Quốc nuốt nước bọt, cảm giác lạnh sống lưng. Sau một hồi suy nghĩ, ông cầm điện thoại lên và bấm số của một người quen ở Kim Lăng. Alo, có phải là bí thư Hồ không? Tôi là Chí Quốc, có một việc muốn báo cáo với ông. Sau khi rời khỏi tòa cao ốc văn phòng chính quyền thành phố, Trương Dịch lái xe về biệt thự nơi ba và những người khác đang ở. Trên đường về, sau khi suy nghĩ kỹ càng, hắn quyết định đổ thêm dầu vào lửa một lần nữa. Hắn nói, Nguyệt Thần, đăng tất cả những tư liệu liên quan đến Ngô Nam Bình mà chúng ta đang có lên Internet. Những chứng cứ phạm tội quan trọng của Ngô Nam Bình, Trương Dịch đã giữ trong tay suốt thời gian qua, chờ đợi một cơ hội thích hợp. Một khi những tài liệu này được công khai, hiệu ứng mà chúng gây ra sẽ còn lớn hơn hàng trăm lần so với trước đây. Trước đó, hắn muốn giữ lại những tài liệu này để xem xét thái độ của nhà họ Ngô, đồng thời vì hiểu rằng nếu đưa ra không đúng lúc, có thể bị nhà họ Ngô dùng quyền lực để dìm xuống. Nhưng bây giờ mọi thứ đã khác. Tài liệu đã được giao cho Viên Chí Quốc, và ông ấy đã thu nhận nó. Nên chẳng mấy chốc sẽ có người bắt đầu xử lý nhà họ Ngô. Còn Trương Dịch, hắn muốn làm cho sự kiện liên quan đến Ngô Nam Bình bùng nổ, để biến nó thành một quả bom nổ chậm, dẫn đến những hậu quả liên tiếp sau đó. Dù sao, hắn cũng đã ném Trần Lực vào hố phân, hoàn toàn cắt đứt quan hệ với nhà họ Ngô rồi, nên không cần giữ lại chút lòng thương xót nào nữa. Hình ảnh của Nguyệt Thần xuất hiện ở ghế phụ, nhưng đó thực chất chỉ là một hình ảnh trong thị giác của Trương Dịch. Nghe lệnh của Trương Dịch, Nguyệt Thần khẽ gật đầu. Vâng, chủ nhân. Ngay sau đó, Nguyệt Thần sử dụng mạng lưới công cộng, đăng toàn bộ tài liệu liên quan đến Ngô Nam Bình mà cô đã thu thập được lên Internet. Lần này, Nguyệt Thần sử dụng công nghệ tiên tiến, ép buộc các tài liệu này hiển thị trên màn hình của tất cả các máy tính trong khu vực. Ngoài ra, cô còn thêm một khóa bảo mật, khiến bất kỳ trang web nào cũng không thể che đậy hay xóa bỏ những tài liệu này. Kỹ thuật máy tính của 500 năm trước đối với Nguyệt Thần chỉ như trò chơi của trẻ con. Nếu cô muốn, toàn bộ thế giới mạng sẽ nằm trong lòng bàn tay cô. Trong lúc đó, tại Kim Lăng, Ngô Nam Bình vẫn không biết gì về nguy cơ đang cận kề, mà vẫn đắm chìm trong những cuộc vui với Mạnh Lệ Hoa. Hắn ta thừa nhận rằng cách hành động của Trương Dịch lúc đầu đã khiến hắn ta trở tay không kịp, bối rối lo sợ. Nhưng khi trở về dưới sự che chở của gia tộc, hắn ta chẳng còn lo sợ gì nữa. Ha ha, thật buồn cười, Trương Dịch chỉ là một kẻ may mắn phát tài, mà lại nghĩ có thể đối đầu với gia tộc lớn như chúng ta, thật là ngu ngốc. Ngô Nam Bình lúc này đang tràn đầy tự tin, không còn chút sợ hãi nào với những lời đe dọa từ Trương Dịch. Về phần mạng lưới Internet, nhà họ Ngô đã chuẩn bị sẵn sàng. Một khi phát hiện có bất kỳ tin tức nghi ngờ nào, họ sẽ lập tức che đậy. Còn việc Trương Dịch có thể giao những tài liệu cho cơ quan chức năng không? Ngô Nam Bình không lo lắng về điều đó. Toàn bộ tỉnh Giang Nam, có nơi nào mà không có người của nhà họ Ngô. Những tài liệu đó dù thật hay giả cũng không quan trọng. Điều quan trọng là nhà họ Ngô có đủ sức để biến chúng thành giả.
Thậm chí đến lúc đó, họ có thể bắt Trương Dịch vì tội lan truyền tin tức sai sự thật và gây rối an ninh xã hội. Lần này qua đi, mày sẽ biết được kẻ thấp hèn thì vẫn là kẻ thấp hèn. Dù có may mắn cũng không thể trở thành người đứng trên người khác, ba cuối cùng vẫn sẽ là của tao. Ngô Nam Bình mắt lóe lên tia lạnh lẽo. Mạnh Lệ Hoa chậm chậm đi đến gần, vẻ lười biếng nhưng quyến rũ. Bà ta mặc một bộ đồ ngủ màu tím mỏng manh, để lộ những đường nét quyến rũ của mình. Anh yêu, có gì vui vẻ thế? Bà ta hỏi. Ngô Nam Bình liếc bà ta một cái. Trong thời gian qua, hắn ta cũng đã bắt đầu chán bà ta. Nếu không phải vì từ bà ta có chút hình bóng của ba, hắn ta chẳng buồn động đến bà ta nữa. Sắp tới, anh sẽ để con gái em phục vụ anh cùng em, anh nghĩ anh có vui không? Hắn nắm chặt lấy bà ta, ánh mắt tà mị đầy thách thức. Khi Trương Dịch bước vào biệt thự của ba, vừa hay thấy ba, Triệu Thế Hy, Đồng Tiểu Đại và Vương Kelly đang ngồi trên ghế sofa xem TV. Trong nhà, 4 cô gái đều mặc đồ ngủ thoải mái, chân tay duỗi thẳng ra, đôi chân thon dài trắng mịn lúc thì đặt trên ghế, lúc thì vắt lên bàn trà, đầy vẻ quyến rũ. Thấy Trương Dịch vào, cả 4 cô vội vàng lên tiếng chào, nhưng vẻ mặt của họ lúc này trông có chút kỳ lạ. Đồng Tiểu Đại trông có vẻ xấu hổ, liếc nhìn truyền hình một chút, còn ba thì nghiến răng nghiến lợi, cầm một trái táo lớn như muốn dùng hết sức để cắn thật mạnh, cứ như đang tưởng tượng nó là cánh tay của ai đó mà cô muốn cắn nát. Trương Dịch chỉ cười nhẹ, nhìn lên chiếc TV LCD lớn và nhanh chóng hiểu chuyện gì đang xảy ra. Trên TV là một chương trình tin tức của Tông Ngu Võng, với một phòng thu hình, hai người đang ngồi đối diện nhau. Một người là nữ MC mặc bộ vest trắng, tóc tai chỉnh tề, còn đối diện là Mạnh Lệ Hoa, ăn mặc hàng hiệu, làm bộ như khổ sở. Ôi, tôi thật sự là một người mẹ thất bại. Dù đã cố gắng nuôi dưỡng con gái thành một người tử tế, hiểu biết và lễ phép, nhưng cuối cùng nó vẫn đi lệch hướng. Nó lại vì một người đàn ông giàu có mà bỏ rơi người mẹ này. Tất cả đều do tôi không dạy dỗ con tốt. Đây là một buổi phỏng vấn phát trực tiếp, vì vậy khung bình luận vẫn liên tục hiện lên. Sự việc về hộp đêm sinh nhật ở Kim Lăng tạm thời đã bị che giấu, nhà họ Ngô đã sử dụng nhiều thủ đoạn mạnh tay để dập tắt các thông tin trên mạng, thậm chí phong tỏa nhiều diễn đàn. Thêm vào đó, Ngô Nam Bình lại không ngừng đổ thêm dầu vào lửa, khiến dư luận quay sang chú ý tới ba. Cô ấy thật đáng thương, ba giờ thành danh, kiếm được nhiều tiền như thế mà lại không chăm sóc mẹ sao? Có tiền rồi bỏ mẹ, chỉ vì một người đàn ông giàu có, thật đáng khinh, ba nên rời khỏi showbiz đi. Cần phải có biện pháp để loại bỏ ba ra khỏi làng giải trí. Dư luận một lần nữa dấy lên, và nhiều người nghiêng về phía Mạnh Lệ Hoa. Nữ MC nhíu mày, tỏ vẻ cảm thông, chị Mạnh, chị đừng buồn quá. Chúng tôi hiểu nỗi vất vả của một người mẹ đơn thân. Chị vừa nói con gái chị vì một người đàn ông giàu có mà bỏ rơi chị, điều này có đúng không? Bên trong, cô ấy đang vô cùng phấn khích. Đây thực sự là một tin chấn động. Nếu nói cách khác, thì bây giờ idol nổi tiếng nhất trên mạng, ba, đang bị bao dưỡng bởi một người đàn ông giàu có. Với số lượng khán giả yêu thích những tin tức kiểu này, cô ấy chắc chắn rằng chương trình hôm nay sẽ phá kỷ lục lượng xem. Chị có biết người đàn ông đó là ai không? Chị đã thử tiếp cận họ chưa? Nữ MC hỏi. Mạnh Lệ Hoa nhìn vào ống kính, mắt đỏ hoe, cố tỏ vẻ đau khổ và uất ức. Tôi biết hắn là ai, hắn rất nổi tiếng, tôi nghĩ không ai ở nước ta là không biết tên hắn. Câu trả lời này lập tức khiến khán giả phấn khích. Trời đất, đừng nói là người đó. Đừng đoán mò, cẩn thận không lại bị kiểm tra nước vào tối nay đấy. Nhanh nói đi, đây chắc chắn là tin cực kỳ lớn. Người dẫn chương trình cũng đầy kinh ngạc, bên trong thì vui sướng không ngừng. Trước đó cô chỉ đơn giản thảo luận sơ với Mạnh Lệ Hoa về các vấn đề sẽ phỏng vấn hôm nay, không ngờ lại có một tin tức lớn như vậy. Người đàn ông đó là ai? Cô kìm nén sự hào hứng mà hỏi tiếp. Mạnh Lệ Hoa không thèm giữ bí mật, lập tức chỉ thẳng, hắn chính là tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế, Trương Dịch. Chính hắn đã dụ dỗ con gái tôi, khiến tôi không thể ở cùng với con gái mình. Toàn bộ hiện trường lập tức trở nên sôi sục. Gì cơ? Tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế, Trương Dịch. Trời đất, đây chính là người giàu nhất nước mà. Nếu là hắn ta, tôi thấy cũng không bất ngờ. Người ta giàu như thế, không bao nuôi nữ ngôi sao thì có gì lạ. Ôi, bỗng dưng tôi thấy thật ghen tị với ba. Được Trương Dịch bao nuôi, cho dù không làm ngôi sao nữa thì cũng không bao giờ thiếu tiền tiêu. Những bình luận ban đầu có phần khác thường. Không ai chỉ trích việc ba yêu người giàu, cũng không ai lên án Trương Dịch vì bao dưỡng nữ ngôi sao. Trái lại, tất cả đều tỏ vẻ ngưỡng mộ. Nam giới ngưỡng mộ Trương Dịch vì hắn giàu và có thể làm những gì mình muốn, còn phụ nữ thì ghen tị với ba vì cô may mắn được Trương Dịch bao dưỡng. Trước màn hình TV, ba nghe thấy những lời của Mạnh Lệ Hoa mà mặt tái nhợt, cô lo lắng nhìn về phía Trương Dịch. Cô sợ hắn sẽ tức giận, vì bây giờ Trương Dịch đã là người quá nổi tiếng.
Không chỉ là người giàu nhất cả nước, mà còn là một nhân vật như thần tượng trong lòng rất nhiều người. Nếu quan hệ giữa cô và Trương Dịch bị công khai, chắc chắn sẽ dẫn đến sự chỉ trích, làm tổn hại đến hình ảnh của hắn. Nhưng ngoài sự dự đoán của cô, trên mặt Trương Dịch không có chút dấu hiệu của sự tức giận, ngược lại, hắn chỉ khoanh tay và mỉm cười. Thấy ba ba lo lắng nhìn mình, Trương Dịch nhún vai, nhìn anh làm gì? Anh chưa bao giờ có ý định làm thánh nhân. Anh vừa có tiền lại đẹp trai, nhiều bạn gái một chút thì sao? Trương Dịch không cần phải duy trì hình tượng thần tượng gì cả, hắn cũng không quan tâm người khác sẽ đánh giá như thế nào về phong cách sống của mình. Thực tế là, đàn ông có tiền thường trở nên lắm chiêu trò hơn, đó là điều ai cũng hiểu. Xã hội này rất khoan dung với những người đàn ông giàu có. Phong lưu một chút cũng là điều không thể thiếu, nhiều nhất chỉ làm cho vài người ghen tị, nhưng không ảnh hưởng đến tổng thể. Ngô Nam Bình nghĩ dùng cách này để làm anh thấy khó chịu thì hắn ta đúng là đã nhầm. Trương Dịch cười, rồi ngồi xuống sofa, tay trái ôm eo ba ba, tay phải đặt lên đùi trắng mịn của Triệu Thế Hy. Ba ba hơi nhíu mày, nhưng mấy chuyện này phiền phức quá, em không thích bị họ làm phiền như vậy. Không ai thích suốt ngày bị người ta nhắc đến và làm phiền, đặc biệt là khi ba ba đang ở giai đoạn quan trọng của sự nghiệp. Chịu khó thêm vài ngày nữa thôi, sau đó em sẽ được minh oan. Cũng tốt để họ giúp mình tạo dư luận. Trương Dịch mỉm cười hôn nhẹ lên khuôn mặt nhỏ nhắn của cô. Ba ba lập tức đỏ mặt, nhẹ nhàng nhìn hắn, sau này, cả thế giới sẽ biết em là bạn gái của anh. Không sao cả, dù sao Viên lão đã biết chuyện của hai ta từ lâu rồi, cũng chẳng cần phải giấu giếm thêm, Trương Dịch cười nói. Trước đây, Trương Dịch luôn giấu kín mối quan hệ với ba ba, không phải vì sợ rằng chuyện này sẽ khiến các bạn gái khác của hắn biết mà phức tạp. Thực tế, hắn chẳng bận tâm người ngoài đánh giá thế nào về mình. Ngay từ đầu, Trương Dịch chưa từng muốn xây dựng hình ảnh một người đàn ông tốt, trung thành và không thay đổi. Giờ đây khi mọi người biết, tối đa cũng chỉ là cười ha ha, trêu chọc rằng Trương Dịch đào hoa mà thôi. Trong xã hội này, người ta không còn cười vì nghèo khó hay vì sự đào hoa nữa. Chỉ cần hắn đủ thành công, thì mọi khuyết điểm đều có thể được bỏ qua. Hắn giấu kín chỉ vì muốn che đậy chuyện này với Viên Chí Quốc thêm một thời gian. Giờ đây khi Viên Chí Quốc đã biết, Trương Dịch không còn lý do gì phải giấu giếm nữa. Ba ba nghe vậy, tròn mắt kinh ngạc, ông ấy biết rồi sao, ông ấy không làm khó anh chứ. Cô lo lắng nhìn Trương Dịch, sợ rằng vì chuyện của mình mà khiến hắn gặp rắc rối. Nếu ông ấy dám làm điều gì đó không tốt với anh nhất định phải nói cho em biết, em sẽ không để yên cho ông ấy đâu. Ba ba nói với vẻ mặt nghiêm túc, trong lòng cô, người cha kia không xứng đáng bằng Trương Dịch. Trương Dịch xoa nhẹ lên mái tóc mượt mà của cô, mỉm cười, yên tâm, hai chúng ta đã đạt được thỏa thuận chung. Ông ấy cũng đồng ý để chúng ta bên nhau. Thật ra, Viên lão rất hiểu chuyện. Nếu có thời gian, em cũng nên về nhà thăm ông ấy một chút. Ba ba nghe vậy liền nhăn mặt, từ chối ngay, em không muốn đâu. Ông ấy suốt ngày chỉ quan tâm đến công việc, lúc trước vì công việc mà thường xuyên không về nhà. Khi về đến nhà, ông ấy luôn tỏ vẻ lạnh nhạt với em và người phụ nữ kia. Em chẳng có gì để nói với ông ấy cả. Sự thiếu vắng tình cảm hàng chục năm đã khiến mối quan hệ giữa cha và con gái của họ trở nên lạnh nhạt. Ba ba cũng không muốn cố gắng hàn gắn mối quan hệ đó, vì cô không biết phải đối diện như thế nào với người cha luôn lạnh lùng ấy. Trương Dịch khẽ gật đầu, anh hiểu, nhưng sau này khi chúng ta kết hôn, gia đình vẫn nên có người đến dự chứ, phải không? Nghe đến từ kết hôn, bốn cô gái trước mặt lập tức ánh lên niềm vui. Kết hôn ư? Điều này trước đây vốn là chuyện không dám nghĩ tới đối với họ. Bởi Trương Dịch từng nói rằng hắn là người không muốn cưới hỏi, hơn nữa hắn còn có quá nhiều người phụ nữ bên cạnh. Trương Dịch, anh đã nghĩ đến việc kết hôn với ba ba, vậy còn chúng em thì sao? Đồng Tiểu Đại nhẹ nhàng hỏi. Khi hỏi, cô vô thức siết chặt chiếc váy ngủ ren của mình, ánh mắt đầy lo lắng. Mọi người đều biết rằng ba ba là người mà Trương Dịch thương yêu nhất. Nếu hắn muốn kết hôn với ba ba, vậy còn các cô sẽ thế nào? Trương Dịch hiểu rõ nỗi lo lắng của các cô gái, hắn mỉm cười nhẹ nhàng, vung tay lên và nói, dĩ nhiên là tất cả các em cùng kết hôn với anh rồi. Lúc đó, tất cả các em đều sẽ là cô dâu của anh, không ai thiếu cả. Dù Trương Dịch từng nói rằng hắn không phải kiểu người thích kết hôn, nhưng hắn vẫn muốn dành cho những người phụ nữ bên cạnh mình một nghi thức, bởi hắn hiểu rằng đối với phụ nữ, kết hôn là một nghi thức quan trọng đến mức nào. Vậy chúng em yên tâm rồi, Đồng Tiểu Đại thở phào nhẹ nhõm, đưa tay vỗ lên ngực mình. Khoảnh khắc ấy, đường cong mềm mại của cô hiện rõ dưới lớp váy ngủ cổ chữ V, trông quyến rũ và tinh tế. Ba ba cũng nghiêm túc suy nghĩ về lời nói của Trương Dịch. Phải rồi, nếu như tương lai họ kết hôn, các cô gái khác đều có gia đình bên cạnh, còn cô thì lại không, điều đó thật cô đơn. Ba ba cắn nhẹ đầu ngón tay, lâm vào suy nghĩ trầm ngâm. Trương Dịch không nói thêm gì với cô.
Hắn hiểu rằng việc chữa lành tình cảm giữa Viên Chí Quốc và ba ba không thể hoàn thành trong một sớm một chiều. Hắn chỉ có thể khuyên nhủ ba ba, còn việc có thực hiện hay không, hắn không ép buộc. Vương Kenly, với đôi dép lông nhung, nhanh chóng chạy đến mang cho Trương Dịch một cốc nước đá, cười tươi, "Trương Dịch, uống chút nước lạnh để giải khát đi." Cô nhìn Trương Dịch với đôi mắt mong đợi. "Ồ, cảm ơn em." "Hả? Có chuyện gì muốn nói với anh sao?" Trương Dịch cười hỏi Vương Kenly. Trong số những người phụ nữ của Trương Dịch, có người dễ thương, ngây thơ, cũng có người thông minh và cầu tiến. Vương Kenly thuộc dạng phụ nữ thông minh, xinh đẹp. Có thể về nhan sắc và vóc dáng cô không sánh được với ba ba, nhưng về tổng thể, cô có điểm số khá cao. Sự kết hợp của nhan sắc và trí tuệ làm cho Vương Kenly có tiềm năng trở thành người đồng hành lý tưởng bên cạnh Trương Dịch. Ít nhất là hiện tại, người có thể hỗ trợ Trương Dịch chỉ có Tô Minh Ngọc. Còn Vương Kenly và Đồng Tiểu Đại cũng đã thể hiện được một phần khả năng quản lý, nhưng muốn đạt đến tầm quản lý của tập đoàn, họ cần nhiều thời gian rèn luyện hơn nữa. Vương Kenly mím môi nói, nếu tổ chức hôn lễ, em muốn được làm lễ cưới ở Hawaii. Cô nhìn Trương Dịch với vẻ mong đợi. Hả? Hawaii à? Cũng hay đó. Đại Khê Địa cũng không tệ nha, phong cảnh nơi đó rất đẹp. Khi đề tài hôn lễ được nhắc đến, các cô gái lập tức sôi nổi bàn luận. Một nhóm các cô gái xinh đẹp cùng bàn chuyện đám cưới tạo nên một không khí rất tươi vui, thay vì cảm giác ồn ào như chợ bán thức ăn. Các em có thể suy nghĩ nhiều hơn, đến khi nào thống nhất được ý kiến rồi nói anh biết nhé. Trương Dịch cười nhẹ nhìn các cô. Chuyện kết hôn sớm muộn gì cũng phải làm, dù sao hắn cũng muốn dành cho các cô gái và gia đình mình một câu trả lời thỏa đáng. Còn ba ba và những người khác, nếu họ đồng ý, Trương Dịch chẳng ngại kết hôn đến 10 lần 8 lần. Không vì điều gì khác, chỉ vì tâm trạng của hắn tốt thôi. Tiếp theo, mình chỉ cần đợi xem nhà họ Ngô sụp đổ thế nào. Để Ngô Nam Bình được thêm 2 ngày càn quấy đi, rồi hắn ta cũng sẽ chẳng còn đâu. Trương Dịch nghĩ thầm, trong lúc nhâm nhi cốc nước lạnh. Lúc này, Đồng Tiểu Đại bỗng đưa tay lấy cốc nước trong tay Trương Dịch. Trương Dịch quay đầu nhìn, thấy Đồng Tiểu Đại với gương mặt đỏ bừng, cô nói khẽ, uống nước lạnh không tốt cho sức khỏe. Việc Trương Dịch nhắc đến chuyện kết hôn đã khiến các cô gái nảy sinh nhiều suy nghĩ khác nhau. Ba ba và Triệu Thế Hy có thể đơn thuần hơn, nhưng Đồng Tiểu Đại là người thông minh, cô ngay lập tức nghĩ đến việc cần phải làm gì. Chẳng hạn như cố gắng có con trước để đảm bảo vị trí của mình. Trương Dịch cười khẽ, cũng được thôi. Những cô gái bên cạnh hắn đều không biết rằng hắn đã luyện đạo ra bí thuật, có khả năng luyện tinh hóa khí và luyện khí phản hư. Vì thế, khả năng hắn để lại hậu duệ là rất nhỏ. Nhưng chuyện này hắn cũng chẳng cần thiết phải nói ra. Hắn tiến gần đến Đồng Tiểu Đại, nhìn vào vành tai trong suốt của cô, ánh mắt rơi xuống thân thể với những đường cong quyến rũ của cô. Nếu em muốn sinh con cho anh, vậy hãy cố gắng hơn nữa, tối nay xem em thể hiện thế nào nhé. Hai má Đồng Tiểu Đại đỏ ửng, nhưng trong ánh mắt đầy sự chờ đợi, cô gật đầu, em sẽ cố gắng hết sức. Ở bên kia, Trần Lực đã bị người của Trương Dịch ném vào hố phân. Sân chơi thú cưng của Trương Dịch mới được xây không lâu, hố phân chỉ sâu khoảng 1 mét, không đủ để gây nguy hiểm chết người. Trần Lực bị buộc một đoạn dây thừng, bị treo lơ lửng rồi thả xuống, đầu cắm thẳng vào, không thể thoát ra. Phía trên còn có bảo vệ canh chừng, để đảm bảo hắn ta không bị chết ngạt. Tuy nhiên, theo yêu cầu của Trương Dịch, Trần Lực phải ở trong đó một nửa ngày trước khi được thả ra. Biến mau, nếu còn có lần sau nữa, lần tới cho vào hầm cầu nguyên tuần. Lưu Tử Hào đứng bịt mũi, vẻ mặt khinh bỉ nói. Trần Lực được kéo lên khỏi hố rác, nằm bẹp dí dưới đất mà nôn khan, nhưng trong bụng đã chẳng còn gì để nôn. Toàn thân hắn chỉ còn trào ra những dòng nước chua, bốc mùi khó chịu. Khụ, đợi đó cho tôi, khụ, tôi là người của nhà họ Ngô, các người dám sỉ nhục nhà họ Ngô như vậy, Trương Dịch chết chắc. Trần Lực tức giận hét lên, hai mắt đỏ ngầu vì cảm giác nhục nhã. Nhưng ngay khi hắn ta vừa mở miệng, đám bảo vệ xung quanh đồng loạt lùi lại, mỗi người đứng cách xa ít nhất 4, 5 mét. Đi đi, thúi muốn chết. Đám người đều nhăn nhó, khó chịu xua hắn ta đi. Tôi không để yên cho hắn đâu. Trần Lực như một con sói bị thương, vừa rời đi vừa gầm gừ, sau đó vội vã chạy về khách sạn. Trên đường, không một tài xế nào dám cho hắn ta đi nhờ. 10 người từ chối, 9 người trong số đó thậm chí còn sẵn sàng nộp tiền phạt hơn là chở hắn ta. Cuối cùng, hắn ta phải nhờ đến một xe chở lợn, trả cho tài xế 500.000 để đưa hắn ta về khách sạn. Khi đến nơi, nhân viên khách sạn suýt nữa tưởng hắn ta vừa chạy trốn khỏi chuồng lợn. Trần Lực phải giải thích một lúc lâu, dưới ánh mắt tò mò và kinh ngạc của các nhân viên, mới có thể quay lại phòng mình. Hắn ta tắm cả ngày, kỳ cọ đến mức da đỏ rát. Trương Dịch, nhục nhã hôm nay, tao nhất định sẽ trả gấp bội. Trong lòng Trần Lực hận Trương Dịch đến tận xương tủy. Bị sỉ nhục như vậy, ai mà chịu nổi, huống chi Trần Lực tự cho mình là một nhân vật quan trọng của nhà họ Ngô. Ở Giang Nam,
có ai không nể mặt nhà họ Ngô, đặc biệt là không ai dám làm hắn ta mất mặt. Trương Dịch không những không nể mặt hắn ta, còn dám ném hắn vào hố phân. Trần Lực tức giận đến mức suýt nữa định báo cảnh sát. Nhưng sau khi suy nghĩ, hắn ta từ bỏ ý định đó. Tao sẽ làm cho mày phải trả giá, mất hết tất cả mọi thứ. Đắc tội với tao, mày sẽ biết mày ngu ngốc đến mức nào. Trần Lực luôn tự so sánh mình với những mưu sĩ tài ba thời cổ như Quách Gia hay Cổ Hủ, tự cho rằng mình chỉ cần một cái miệng là có thể thay đổi cục diện. Vậy nên hắn ta lập tức cầm điện thoại lên, gọi cho Ngô Hoài Nghĩa và thêm mắm dặm muối vào câu chuyện. Đại gia, là tôi, Trần Lực đây, lần này tôi theo lệnh của ngài đến Thiên Hải, mong muốn nói với Trương Dịch rằng hãy thành thật mà bồi thường, xin lỗi thì chuyện này coi như xong. Lão gia nhân từ như vậy, không đẩy hắn vào con đường chết. Thế nhưng hắn thì sao? Hắn chẳng coi ai ra gì, kiêu ngạo vô cùng. Đầu tiên là ở trước mặt tôi, liền dám lăng mạ nhà họ Ngô. Hắn nói nhà họ Ngô là cái gì? Hắn Trương Dịch là người giàu nhất nước, nhà họ Ngô chẳng qua chỉ là một gia tộc nhị lưu, không xứng đáng để hắn quan tâm. Trần Lực bịa chuyện một cách điêu luyện, đổi trắng thay đen mà không hề chớp mắt. Hơn nữa, Trương Dịch vốn dĩ không hề khách khí với nhà họ Ngô, nên Trần Lực càng có cơ hội để thêm thắt. Ngô Hoài Nghĩa khi nghe thấy những lời này, trợn mắt tức giận. Anh nói cái gì? Hắn thực sự nói vậy à? Đúng vậy, tôi lúc đó đã cố gắng khuyên can hắn. Tôi nói rằng nhà họ Ngô chính là đại gia tộc số 1 Giang Nam, trải qua trăm năm, đời nào cũng có những nhân tài xuất chúng, ở cả chính trị lẫn thương mại. Lão gia ổn định và được tôn trọng, đến cả quan chức cũng phải nể vài phần. Ngài cũng được người người kính trọng, ai dám không phục. Lần này cho hắn cơ hội xin lỗi là đã nhân từ lắm rồi, vậy mà hắn không biết điều. Rồi hắn đáp lại thế nào? Ngô Hoài Nghĩa hít sâu một hơi hỏi. Trần Lực liền cao giọng, tôi không ngờ hắn dám to gan đến mức đó. Hắn chỉ vào mặt tôi mà mắng lão gia và ngài. Hắn nói lão gia là lão già không biết điều, còn ngài thì vô dụng, chỉ dựa vào danh tiếng của nhà họ Ngô để tồn tại. Hắn còn nói, sớm muộn gì cũng có ngày ngài bị bắt. Nghe đến đây, Ngô Hoài Nghĩa giận tím mặt, trực tiếp đập vỡ ly trà trên bàn. Làm sao lại có chuyện như vậy? Trương Dịch thật muốn chết mà. Ngô Hoài Nghĩa tức giận đứng lên, thở hổn hển một lúc lâu vẫn không thể bình tĩnh. Trần Lực, anh chắc những lời này là thật, nếu anh dám nói dối, tôi sẽ không tha cho anh. Ngô Hoài Nghĩa nghiến răng nói. Làm quan lâu năm, ông ta không phải là người dễ bị lừa, cho nên khi nghe Trần Lực nói, ông có cân nhắc liệu hắn ta có đang bịa đặt không. Trần Lực thề thốt, đại gia, tôi mà có nửa lời dối trá, ngài có thể khâu miệng tôi lại hoặc cắt lưỡi của tôi. Tôi dù có 10 lá gan cũng không dám nói dối ngài. Nghe xong, Ngô Hoài Nghĩa tin rằng lời Trần Lực nói là thật. Cho dù có thêm chút phóng đại, nhưng thái độ của Trương Dịch chắc chắn là không coi nhà họ Ngô ra gì. Nếu không, Trần Lực không thể tự tiện bịa chuyện như vậy. Được rồi, Trương Dịch, trước đó mày đã cướp người phụ nữ của con trai tao, dọa vợ tao sợ chết khiếp, bây giờ còn không coi nhà họ Ngô ra gì. Nghĩ rằng có tiền thì không ai làm gì được mày sao? Ngô Hoài Nghĩa ánh mắt hằn lên một tia sát khí. Tập đoàn Thịnh Thế, xem ra đã đến lúc cần dạy cho các người một bài học. Một sản nghiệp lớn như vậy, không biết có bao nhiêu người đang nhắm vào. Không biết giữ mình, đừng trách tao không khách sao. Nhà họ Ngô cũng có kinh doanh, do Ngô Hoài Trung đang quản lý. Ngô Hoài Nghĩa nghĩ, đã đến lúc gây sức ép để ép Trương Dịch nhượng lại một phần cổ phần cho nhà họ Ngô. Tập đoàn Thịnh Thế là một miếng mỡ lớn, và nhà họ Ngô đã nhắm vào từ lâu. Bây giờ, cuối cùng cũng có lý do chính đáng để ra tay. Sau khi đưa toàn bộ tư liệu cho Viên Chí Quốc, Trương Dịch quyết định tạm thời không can dự vào việc xử lý này. Cách Viên Chí Quốc hành động, Trương Dịch không quá quan tâm. Nhưng chuyện nhà họ Ngô sụp đổ thì đã gần như là kết cục không thể tránh khỏi, và hắn chỉ cần kiên nhẫn chờ đợi. Tuy nhiên, nếu Viên Chí Quốc gặp bất kỳ khó khăn gì trong quá trình này, Trương Dịch cũng không thiếu kế hoạch dự phòng. Những tư liệu đó, nếu không cho Viên Chí Quốc, hắn cũng có thể giao cho người khác. Việc chọn Viên Chí Quốc một phần vì hắn tin tưởng ông, phần còn lại vì muốn tranh thủ thêm chút lòng tin và cải thiện mối quan hệ giữa hai người. Tuy nhiên, những chuyện đấu đá chính trị như thế này không phải là lĩnh vực mà Trương Dịch rành rẽ nên hắn hiểu rằng kết quả có thể không đến sớm. Nhưng ở tập đoàn Thịnh Thế, việc kinh doanh vẫn phải tiếp tục. Nhà họ Ngô đã gây ra rất nhiều rào cản, và điều này ảnh hưởng trực tiếp đến các hoạt động của tập đoàn. Do đó, Trương Dịch lấy điện thoại ra và gọi cho một nhân vật quan trọng ở Bắc Kinh, người chịu trách nhiệm về các vấn đề thương mại. Con của người này trước đây mắc ung thư hạch bạch huyết, đã được điều trị tại Mỹ nhưng không mấy hiệu quả, chỉ có thể kéo dài thêm 3 năm. Về sau, người này thông qua Viên Chí Quốc mà tìm đến Trương Dịch để xin một liều thương long huyết. Nhờ đó, con của ông ta hiện giờ khỏe mạnh và đang học tại Đại học Chicago. Trương Dịch quyết định sử dụng phần nhân tình này. Phía bên kia vô cùng hợp tác, vì chỉ đơn giản là vấn đề giải tỏa nhà kho, nên một cú điện thoại là xong.
Cơ quan địa phương ở Giang Nam phải nghe theo chỉ đạo của Bắc Kinh, vì vậy cùng ngày, vấn đề nhà kho đã được giải quyết triệt để. Người quan chức kia, sau khi trả lại ơn huệ cho Trương Dịch cũng tỏ ra rất hài lòng. Tuy nhiên, phía nhà họ Ngô thì lại cảm thấy khó chịu. Cái gì? Có người từ Bắc Kinh gọi điện đến bảo vệ việc kinh doanh của tập đoàn Thịnh Thế sao? Ngô Nam Bình nghe tin này thì sửng sốt. Sao hắn lại có thể quen biết được với lãnh đạo bên Bắc Kinh? Ngô Hoài Nghĩa chỉ thở dài bất lực, tôi nghe nói, lúc trước khi Dịch Hằng sinh vật khoa kỹ bán Thương Long huyết, hắn đã bí mật tặng không ít cho những người quyền quý trong và ngoài nước. Chắc khi đó hắn đã tranh thủ được các mối quan hệ. Ngô Nam Bình nghiến răng, chết tiệt, lại để hắn thoát một lần nữa. Ha ha, nhưng thế thì sao? Những mối quan hệ như vậy chỉ dùng được một lần. Tiếp theo, chúng ta sẽ từ từ chơi đùa với Trương Dịch. Ngô Hoài Nghĩa mỉm cười lạnh nhạt. Hắn đứng trước cửa sổ, mắt nhìn ra phía dãy núi phía bắc, trông vẻ mặt vô cùng bình tĩnh. Khu nhà cũ của nhà họ Ngô tựa lưng vào vùng núi phía bắc Kim Lăng. Nghe đồn rằng nơi này chính là một phần của Long Mạch, đã từng có phủ vương gia được xây dựng tại đây và có khí thế đầy uy nghi. Một kẻ mới phất như hắn làm sao có thể đấu lại được một gia tộc lâu đời như nhà họ Ngô. Tập đoàn Thịnh Thế dù lớn nhưng chúng ta có thể từ từ ăn từng chút một, cho đến khi nuốt trọn. Ngô Hoài Nghĩa tiếp tục, rồi bất ngờ quay sang hỏi Ngô Nam Bình, gần đây, tình hình dư luận trên mạng đã lắng xuống chưa? Ngô Nam Bình gật đầu, mỉm cười, nhà họ Ngô đã dàn xếp mọi chuyện, các trang mạng đâu dám báo cáo lung tung nữa. Cha biết rồi đấy, cô hai của con có chồng đang làm ở bộ phận an ninh thông tin. Sự cường đại của nhà họ Ngô nằm ở chính mối quan hệ phức tạp mà họ xây dựng. Qua nhiều năm sử dụng phương pháp kết thân, người thân và bạn bè của nhà họ Ngô giờ đây có không ít người nắm giữ các vị trí quan trọng. Vì vậy, nhà họ Ngô mới không coi Trương Dịch ra gì, nghĩ rằng chỉ cần tiện tay là có thể xử lý được hắn. Tốt, thế thì tốt rồi, chờ vài ngày nữa cơn bão qua đi, hộp đêm của con có thể mở cửa trở lại. Dù sao cũng có rất nhiều bạn bè của tôi thích đến đó, công cụ quan trọng như thế không thể lãng phí. Vâng, thưa cha. Ngô Nam Bình gật đầu. Lúc này, hắn ta cảm thấy rất hài lòng, một khi gia tộc đã tham gia, Trương Dịch trong mắt hắn ta chẳng khác gì một tên tôm tép. Ai dám động đến nhà họ Ngô, ai dám động đến tam công tử của nhà họ Ngô. Dù Trương Dịch có gây phiền phức cho hắn ta thì kết quả cuối cùng vẫn là sóng yên biển lặng, còn hắn ta thì vẫn có thể thoải mái như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Rồi tao cũng không tin rằng cuối cùng mày không đem ba ba dâng lên giường cho tao. Ngô Nam Bình liếm môi, ánh mắt tràn đầy sự điên cuồng. Vì hai bên đã triệt để cắt đứt tình nghĩa, nên nhà họ Ngô chẳng ngại ngần ra tay với tập đoàn Thịnh Thế. Trụ sở của tập đoàn Thịnh Thế đặt tại Giang Nam và hàng loạt nhà kho quan trọng đã bị kiểm tra. Tao bao chủ yếu nhập về các loại hàng nhái, mà nói thẳng ra là hoạt động của họ vốn nằm trong vùng xám, phù hợp với nhu cầu và thị trường dân sinh nhưng chưa hoàn toàn hợp pháp. Dù Thịnh Thế đã cải thiện và đưa vào nhiều sản phẩm chính hãng, nhưng một số hàng hóa xưởng nhỏ hay hàng nhái vẫn tồn tại. Chỉ cần có người muốn làm khó dễ, thì chỉ cần kiểm tra cũng sẽ phát hiện ra vấn đề. Nhưng Trương Dịch đã có sự chuẩn bị sẵn sàng, những mối quan hệ mà hắn có được đều được sử dụng một cách tối ưu. Lần này, hắn đang so tài với nhà họ Ngô về quan hệ và cả thời gian. Dù xét về mức độ tích lũy, Trương Dịch không thể sánh ngang nhà họ Ngô, nhưng nhân tình là thứ tiêu hao. Giúp đỡ một lần, sau đó cũng phải có sự đáp lại. Nhà họ Ngô muốn đối phó với hắn cũng phải nhờ đến nhiều người khác, tiêu tốn không ít tình cảm. Vì thế, việc này với nhà họ Ngô cũng không hề dễ dàng. Trương Dịch thì lại không hề hoảng sợ, hắn chỉ cần chờ đợi và sớm muộn gì cũng sẽ có một kết quả. Do đó, hiện tại hắn hành động rất điềm tĩnh. Mặc dù bị Mạnh Lệ Hoa công khai chỉ trích việc bao nuôi ba ba trên mạng, Trương Dịch cũng không đứng ra phản bác. Đối với hắn, chuyện này chẳng quan trọng gì. Mục tiêu của Ngô Nam Bình là muốn làm nhục Trương Dịch, khiến hắn khó chịu. Nhưng Trương Dịch không phải kiểu người quan tâm đến danh tiếng, hắn chỉ cần mình sống thoải mái, người khác nghĩ gì thì cũng mặc kệ. Vì vậy, mặc dù trên mạng có rất nhiều chỉ trích nhắm vào hắn, Trương Dịch không quan tâm, hắn đơn giản bỏ qua tất cả. Thái độ này của Trương Dịch khiến nhà họ Ngô nghĩ rằng hắn đã bắt đầu sợ hãi, nên không dám phản kích, cũng không dám lên tiếng. Bởi vậy, Ngô Nam Bình càng lấn tới, công khai tuyên bố rằng Trương Dịch sẽ phải dâng người phụ nữ của mình lên giường cho hắn ta. Tin tức này lan ra trong giới thượng lưu ở Kim Lăng và dần lan rộng ra toàn bộ Giang Nam, gây ra không ít cuộc bàn tán. Nhà họ Ngô muốn ra tay với tập đoàn Thịnh Thế, đúng là có trò hay để xem. Cái tên Trương Dịch chỉ là một kẻ mới nổi, lấy gì để đấu với nhà họ Ngô, đúng là tự tìm đường chết. Nghe nói là vì một người phụ nữ, quả đúng là hồng nhan họa thủy. Ha, cô gái đó quả thật rất đẹp, nhìn vào ai mà không mê, cũng khó trách Trương Dịch không chịu buông tay. Không chịu buông tay, cuối cùng cũng chỉ có thể bị nhà họ Ngô dạy cho một bài học thôi. Trong những cuộc bàn tán ấy,
Hầu hết mọi người đều tin rằng Trương Dịch sẽ thua trong cuộc đối đầu với Ngô Nam Bình và cuối cùng phải dâng người phụ nữ của mình để đổi lấy bình an. Nhưng không ai biết rằng, từ Bắc Kinh đến Kim Lăng, một cơn bão lớn đang âm thầm được ấp ủ và chuẩn bị bùng nổ. Sân golf riêng của Trương Dịch. Hôm nay, Trương Dịch nổi hứng dẫn theo Ba Ba và Triệu Thế Hy ra sân golf chơi. Sân này nằm gần trang viên của hắn. Khi mở rộng trang viên, hắn quyết định phải xây một sân golf riêng, không phải vì quá đam mê môn thể thao này, mà vì hắn nghĩ đây là một nơi thích hợp để giao lưu trong các tình huống làm ăn. Golf vốn được gọi là môn thể thao của giới quý tộc, không phải vì nó thanh nhã đến thế nào, mà vì chơi golf rất tốn kém. Đối với người bình thường, chi phí để tham gia là một điều rất khó với tới. Đơn giản như việc dành một mảnh đất rộng lớn tại nơi đất đỏ như Thiên Hải để làm sân golf cũng là một khoản chi phí khổng lồ. Vì vậy, chi phí vào sân rất đắt, chưa kể đến chi phí dụng cụ và dịch vụ khác, tất cả đều không hề rẻ. Những người chơi golf thường không phải chỉ để giải trí, mà là để có một không gian yên tĩnh và lịch sự để bàn bạc làm ăn hoặc hợp tác. Nhưng đối với Trương Dịch, điều này không quan trọng nhất. Hắn chỉ muốn nhìn thấy bạn gái mình trong trang phục quyến rũ khi chơi golf, cúi người đánh bóng với dáng vẻ đầy thu hút. Chính vì điều đó, hắn không tiếc bỏ ra hàng trăm tỷ để xây dựng sân golf này. Dĩ nhiên, sân golf không tồn tại độc lập, bên cạnh còn có sân vận động, khách sạn cao cấp, phòng tập gym và nhiều thiết bị giải trí khác. Nói chung, tất cả đều được xây dựng để Trương Dịch có thể tận hưởng một cuộc sống sang trọng, và sân golf này cũng không mở cửa cho công chúng. Hôm nay, Trương Dịch lên sân đánh vài cú nhẹ nhàng, sau đó lại uể oải trở về xe golf. Ba Ba và Triệu Thế Hy đội mũ trắng chống nắng, mặc áo polo trắng và váy ngắn bó sát, tôn lên cơ thể thon thả với những đường cong quyến rũ. Đặc biệt khi cúi người đánh bóng, đường cong hình chữ S của họ càng thêm nổi bật. Làn da trắng mịn dưới ánh mặt trời tỏa sáng rạng rỡ, nhìn rất hấp dẫn. Phập, ý a. Ba Ba cầm cây gậy golf trong tay, cố gắng đánh một cú, nhưng quả bóng không hề nhúc nhích, ngược lại gậy golf thì bay xa hơn 10 mét. Đám nữ hầu đứng bên cạnh la hét, chạy tán loạn né tránh. Không chỉ có Ba Ba và Triệu Thế Hy, mà hôm nay Trương Dịch cũng gọi tất cả nữ hầu trong trang viên ra sân. Tất cả 50 nữ hầu đều mặc trang phục nghỉ dưỡng, vui chơi trên bãi cỏ xanh. Không phải ai trong số họ cũng biết chơi golf, nhưng ai nấy đều là những người đẹp, nhìn rất cuốn hút. Có câu, số lượng sẽ tạo nên sự khác biệt. Khi có nhiều cô gái xinh đẹp tụ tập lại, quả thật là một bữa tiệc thị giác hoành tráng. Những nữ hầu của nhà họ Trương đều được Trương Dịch chọn lựa kỹ càng. Nếu chỉ xét về nhan sắc và vóc dáng, họ hoàn toàn không thua kém gì những nữ ngôi sao hàng đầu. Ở thành phố lớn như Thiên Hải, mỹ nữ không phải là điều hiếm thấy, chỉ cần có tiền, muốn kiểu gì cũng có. Đối với người bình thường, những ngôi sao đẹp như trong mơ vốn là không thể với tới. Nhưng với Trương Dịch, chỉ cần ra tay đầu tư một chút, bất kỳ nữ hầu nào cũng có thể trở thành ngôi sao hàng đầu. Thậm chí, ở những hội sở cao cấp tại Thiên Hải, nhiều kỹ nữ ở đó còn đẹp không kém gì những ngôi sao điện ảnh. Đối với Trương Dịch, phụ nữ đẹp chẳng qua là một dạng trang sức cho đàn ông có tiền và quyền lực. Và bên cạnh Trương Dịch, người giàu nhất nước, những trang sức này không chỉ đẹp mà còn cực kỳ đa dạng. Hừ, không chơi nữa, môn này khó chịu quá. Ba Ba giận dỗi bỏ gậy xuống, bước về phía Trương Dịch, bộ ngực phập phồng theo từng bước đi đầy quyến rũ. Sao vậy, em không thích chơi golf à? Trương Dịch đang ngồi trên xe golf, nhìn thấy vậy bèn mỉm cười hỏi. Không thích, chẳng có gì vui cả. Ba Ba bĩu môi, cúi người dựa vào Trương Dịch. Chỉ một động tác đơn giản nhưng lại làm lộ ra những đường cong đầy mê hoặc. Đánh mãi mà quả bóng vẫn đứng im. Trương Dịch nhún vai, golf vốn dĩ không phải là môn để giải trí. Hôm nay anh đưa các em ra đây, chủ yếu là để tận hưởng không gian xung quanh thôi. Nhìn xem, đây là một trong những nơi có phong cảnh đẹp nhất Thiên Hải. Ở trong nhà mãi cũng chán, ra ngoài hít thở không khí cũng không tệ mà. Sân golf không chỉ cần diện tích lớn mà còn phải có không gian thoáng đãng, không khí trong lành. Đối với một nơi phục vụ giao lưu như thế này, việc có cảnh quan đẹp là điều rất quan trọng. Cũng được đấy. Ba Ba gật gù, nhìn xung quanh bãi cỏ rộng rãi rồi chợt nảy ra ý tưởng, hay hôm nào chúng ta ra đây làm tiệc nướng đi anh. Cô thích thú nói, mắt sáng lên khi nghĩ đến việc tổ chức tiệc giữa không gian thoáng đãng này. Được thôi, em thích lúc nào thì làm lúc đó. Trương Dịch cười dịu dàng, dù biết việc duy trì bãi cỏ này rất tốn kém, nhưng chỉ cần Ba Ba thích thì hắn không ngại bất cứ chi phí nào. Tuy nhiên, Trương Dịch nghiêm túc nói tiếp, cá nhân anh không khuyến khích em tự nướng. Nếu muốn ăn, chúng ta có thể mời đầu bếp chuyên nghiệp. Dù yêu chiều Ba Ba, nhưng Trương Dịch vẫn nghĩ cho sự an toàn của mọi người. Dù sao, tay nghề của Ba Ba thật khó nói. Cô ấy là bếp trưởng danh dự của ẩm thực đen tối, một cô gái từ nhỏ đã ăn đồ mua sẵn, mẹ cô không hề biết nấu ăn. Ba Ba cũng chẳng mấy khi bước vào bếp, và căn bếp nhà cô vốn chỉ là để trưng bày.
Nhưng từ khi quen Trương Dịch, cảm thấy áp lực vì các bạn gái xung quanh hắn đều giỏi giang, ba bắt đầu thử học nấu ăn, cố gắng trở thành một người phụ nữ của gia đình. Thế nhưng, bất kể là tôm hùm Úc hay gan ngỗng Pháp, nguyên liệu cao cấp đến đâu, khi vào tay ba cũng biến thành những món ăn kinh dị. Trước đó, có lần ba tự tin làm món bánh rán từ nấm truffle đen, nhưng khi hoàn thành, đến cả Đồng Tiểu Đại, người hiền nhất trong nhóm cũng phải khó chịu từ chối. Ba giận dỗi hét lên, đồ ngon thế này mà các cậu không ăn, vậy mình đem cho chó ăn. Cô bưng đĩa bánh xuống tầng dưới, ra khu vực ngoài để cho lũ chó hoang ăn. Nhưng khi những con chó chỉ ngửi qua rồi bỏ đi, ba tức giận đến mức suýt khóc. Có vẻ như cô lại nhớ đến lịch sử đen tối của mình, nên mặt hơi nhăn lại không vui. Trước đó chỉ là chưa quen tay thôi, giờ em cảm thấy tay nghề của mình đã tiến bộ nhiều rồi. Trương Dịch, anh thương em nhất mà, thử một lần đi, em đảm bảo anh sẽ không thất vọng. Trương Dịch bất đắc dĩ lườm cô một cái, em muốn anh sớm lên đường để thừa kế tài sản của anh sao? Đừng vội, sau này tất cả đều là của em mà. Nhưng trước mắt, cho phép anh từ chối lời đề nghị này của em. Vẻ mặt ba tủi thân, đôi mắt ngấn nước nhìn Trương Dịch, méo miệng nói, người ta chỉ muốn làm cho anh bữa sáng đầy tình yêu thôi mà. Kỳ thật, buổi sáng anh thích ăn cà chua trộn đường, em có thể học làm món này đấy. Trương Dịch nói với vẻ mặt nghiêm túc. Ba tuy ngây thơ nhưng không phải ngu ngốc, nghe xong đã biết Trương Dịch chỉ đang nói đùa cho qua chuyện, liền chu mỏ tức giận. Hừ, em nhất định sẽ học làm đồ ăn ngon cho mà xem, anh cứ đợi đấy. Trương Dịch nhìn khuôn mặt nhỏ bướng bỉnh của ba, từ ánh mắt cô vẫn cảm nhận được một chút nỗi buồn. Đương nhiên, cô không phải vì bị hắn xem thường tài nấu nướng mà buồn phiền. Trương Dịch hiểu cô rất rõ, biết rằng cô đang lo lắng cho con đường phát triển ngôi sao của mình. Đối với ba, trở thành một idol hàng đầu là mơ ước lớn nhất. Khi thấy giấc mơ của mình đang từng bước thành hiện thực, đột nhiên bị người ta ác ý bôi nhọ khiến cô không khỏi buồn lòng. Nếu nói rằng cô có thể quên đi tất cả, coi như không có gì, thì điều đó chắc chắn là không thể. Trương Dịch đưa cô đi du ngoạn, thực ra cũng để cô thư giãn, giảm bớt áp lực. Nghĩ tới đây, Trương Dịch ôm cô vào lòng, một tay vuốt tóc xoăn tự nhiên của cô, tay kia mơn man khuôn mặt trắng mịn, mềm mại như nước của cô. Em muốn ra ngoài tham gia chương trình giải trí, hay tổ chức một buổi hòa nhạc không? Trương Dịch mỉm cười hỏi. Đôi mắt ba lập tức sáng lên, trong lòng không thể giấu được ý nghĩ thật sự của mình. Nhưng rất nhanh sau đó cô lắc đầu, hiện tại không thích hợp đâu, dư luận bên ngoài đang rối ren như vậy. Ngốc à, anh đã hứa với em là sẽ giải quyết việc này rồi, chắc chắn sẽ ổn thôi. Em chờ xem, nhiều nhất một tuần nữa thôi, anh sẽ sắp xếp cho em lên trang tin độc quyền của Văn Ngu Lưới đấy, độc quyền nhé. Văn Ngu Lưới là trang giải trí lớn nhất trong nước, mỗi tháng chỉ có một tin độc quyền. Người được lên bài độc quyền ít nhất cũng phải là ngôi sao hạng A đang nổi đình đám. Trương Dịch đã chi không ít tiền để ba có được cơ hội này. Mặt ba rạng rỡ hẳn lên, nhưng lại nhanh chóng nhíu mày, thật vậy sao? Nhưng mà, Ngô Nam Bình và người đàn bà đó thì sao đây? Cô nhíu mày, phiền muộn vì Mạnh Lệ Hoa và Ngô Nam Bình. Giờ đây, với Mạnh Lệ Hoa, ba đã không còn chút tình cảm nào, chỉ còn sự căm hận. Chúng sẽ không thoát được đâu, anh sẽ xử lý bọn chúng. Trương Dịch nhẹ nhàng nói, rồi tự lẩm bẩm, tính ra thì cũng đến lúc rồi. Đúng như Trương Dịch dự đoán, trong ngày hôm đó, một chuyến bay riêng từ Bắc Kinh bay đến Kim Lăng đã hạ cánh tại sân bay một cách lặng lẽ. Quan chức cấp cao của Giang Nam dẫn theo một số thuộc cấp đáng tin cậy bí mật đến sân bay để đón tiếp. Trong vòng 3 ngày ngắn ngủi, một cơn bão lớn kinh thiên động địa đã càn quét toàn bộ tầng lớp cao cấp của Giang Nam. Khó khăn lớn nhất của cuộc điều tra là thu thập chứng cứ, đặc biệt với những gia tộc lớn như nhà họ Ngô, luôn thực hiện mọi việc rất thận trọng. Các mối quan hệ chằng chịt và được che giấu kỹ càng, khiến cho việc thu thập bằng chứng trở nên gần như bất khả thi. Nhưng lần này, Trương Dịch đã dùng Nguyệt Thần, công cụ siêu việt để thu thập toàn bộ tư liệu từ mạng lưới của nhà họ Ngô. Nói cách khác, những bằng chứng phạm tội của nhà họ Ngô đã quá rõ ràng, không cần phải thu thập thêm gì nữa. Chính vì vậy, quan chức cấp cao của Giang Nam mới có thể trực tiếp báo cáo lên Bắc Kinh, đồng thời yêu cầu cử tổ chuyên án xuống Giang Nam để tiến hành điều tra. Cuộc điều tra diễn ra với tốc độ chóng mặt, trước tiên đã khống chế toàn bộ nhân vật chủ chốt của nhà họ Ngô, bao gồm Ngô Thắng Cốc cùng ba hắn em Ngô Hoài Nghĩa, Ngô Hoài Nhân và Ngô Hoài Trung. Ngay cả Ngô Nam Bình cũng bị bắt vì những hành động sai trái trong sự kiện hộp đêm trước đó. Nhà họ Ngô hoàn toàn bất ngờ trước sự việc này và đã cố gắng phản kháng, nhưng lần này tổ điều tra đến từ Bắc Kinh, với quyền hạn cao và không để cho họ bất kỳ cơ hội nào để ngụy biện. Trước những bằng chứng rõ ràng, các thành viên của nhà họ Ngô không thể không cúi đầu nhận tội. Những chuyện này làm sao có thể bị tiết lộ ra ngoài, là ai đang cố đối phó với chúng ta? Trong phòng tạm giam, Ngô Hoài Nghĩa đầy căm phẫn nhưng cũng không giấu nổi sự khó hiểu. Nhà họ Ngô đã kinh doanh tại Giang Nam trong nhiều năm,
mối quan hệ chằng chịt, lợi ích gắn kết với rất nhiều thế lực khác. Phần lớn các thế lực này đều có quan hệ mật thiết với nhà họ Ngô, thịnh cùng thịnh, suy cùng suy. Vì vậy, khi sự kiện của Ngô Nam Bình bùng nổ, họ mới có thể nhanh chóng dập tắt mà không gặp phải bất kỳ lời buộc tội thực chất nào. Thế nhưng, những tài liệu mật lại bị tiết lộ khiến hắn ta không thể hiểu nổi. Ban đầu, hắn ta còn định giữ im lặng, không nhận tội. Nhưng khi tổ điều tra cho hắn ta xem các tư liệu, thậm chí rõ ràng đến từng đoạn tin nhắn riêng tư giữa hắn ta và một số người, Ngô Hoài Nghĩa đã biết rằng mọi thứ đã bị phơi bày. Ngay cả những tổ chức mạng lưới hàng đầu trong nước cũng không thể làm được như vậy, bởi nhà họ Ngô luôn rất chú trọng bảo mật thông tin. Còn ai vào đây nữa, anh cả, đến giờ mà anh vẫn chưa hiểu sao? Ngô Hoài Nhân ngồi bên cạnh cười lạnh lẽo. Đừng quên, sự kiện của con trai anh lần trước là ai phơi bày ra? Ngô Hoài Nghĩa giật mình nhìn qua, ý chú là Trương Dịch của tập đoàn Thịnh Thế. Trừ hắn ra thì còn ai vào đây nữa? Đừng quên, hắn là người chuyên về mạng. Chắc chắn là hắn đã dùng thủ đoạn trên mạng để thu thập thông tin của chúng ta. Ngô Hoài Nhân nói, khuôn mặt đầy tuyệt vọng. Tôi đã nghĩ đến điều này từ lâu, một tên thương nhân mà dám đối đầu với nhà họ Ngô chúng ta, hóa ra là trong tay hắn có những bằng chứng này. Lần này, chúng ta thật sự xong rồi. Nhà họ Ngô không có những người ngu ngốc, hai người đều là quan chức cấp cao hoặc chủ tịch của một tập đoàn lớn, đã trải qua không biết bao nhiêu sóng gió. Vì vậy, khi sự việc xảy ra, họ lập tức hiểu được vấn đề nằm ở đâu. Nhưng giờ đây, dù hiểu rõ nguyên nhân, họ cũng không thể làm gì được. Bởi những bằng chứng trong tay Trương Dịch quá nặng ký, không thể bác bỏ. Hắn đã tung ra một cú đánh chí mạng, không để cho nhà họ Ngô bất kỳ cơ hội nào để phản kháng. Ngô Hoài Nghĩa đập mạnh tay lên bàn, hiện tại hắn ta bị tạm giam trong một phòng riêng, cách ly hoàn toàn khỏi bên ngoài, không được sử dụng điện thoại, máy tính hay bất kỳ thiết bị nào khác. Nếu hắn đã có những thứ này, sao không nói sớm cho chúng ta biết? Như vậy thì chúng ta đã không bức ép hắn đến mức này. Ngô Hoài Nhân nhìn anh trai mình với ánh mắt khinh bỉ. Nếu như chúng ta biết hắn có những thứ đó, anh nghĩ chúng ta sẽ để hắn sống sót đến giờ sao? Ngô Hoài Nghĩa im lặng. Trong lòng hắn ta vừa tức giận vừa sợ hãi. Thực ra, từ lúc bắt đầu làm những việc sai trái đó, nhà họ Ngô đã lường trước được sẽ có ngày phải trả giá. Nhưng khi cái ngày đó đến quá bất ngờ, họ hoàn toàn không kịp phản ứng và đã bị đánh bại một cách thảm hại. Ngày hôm đó, Trương Dịch đang ở nhà cùng ba ba và mọi người dùng bữa. Dĩ nhiên, bữa ăn là do đội ngũ đầu bếp chuyên nghiệp mà Trương Dịch thuê nấu nướng. Hắn không tiếc chi phí để thuê những đầu bếp giỏi nhất, cùng với các cô giúp việc và nữ vệ sĩ, chỉ để đảm bảo những người thân yêu của mình có cuộc sống thoải mái. Với những cô gái như Ba Ba và Triệu Thế Hy, những người gần như dốt đặc chuyện bếp núc thì việc mỗi ngày chỉ cần ăn và ngủ đã đủ khiến họ vô cùng thoải mái. Khi cả nhóm đang vui vẻ thưởng thức bữa ăn, Viên Chí Quốc đột nhiên gọi điện thoại đến. Trương Dịch hơi bất ngờ, vội vàng ra ngoài để nhận cuộc gọi. Chú Viên, Trương Dịch bắt máy. Đang tải nội dung VIP, đọc chương VIP load siêu nhanh trên ứng dụng dành riêng cho iOS và Android. Nhấn vào link sau để tải ngay nhé. Trương Dịch chỉ đơn giản là khiến chuyện này xảy ra sớm hơn vài năm mà thôi. Sự sụp đổ của một gia tộc lớn là điều mà người dân bình thường không thể biết, bởi vì trong mắt họ, mỗi ngày chỉ xoay quanh việc cơm áo gạo tiền và những tin tức giải trí nhàm chán để giải trí. Nhưng lần này, Ngô Nam Bình và sự kiện của hắn ta lại bị đưa ra làm điển hình và công khai xử lý. Lần này, dưới sự dàn xếp của quan chức cấp cao, không ai dám đứng ra bảo vệ Ngô Nam Bình. Sự kiện liên quan đến Ngô Nam Bình và hộp đêm của hắn ta lan truyền trên mạng một cách nhanh chóng, tất cả các hành vi phạm tội trước đây của hắn ta đều bị phơi bày. Ngô Nam Bình liên quan đến sự kiện hộp đêm đã bị phơi bày, qua điều tra kỹ lưỡng, chúng tôi đã thu thập đầy đủ chứng cứ về tất cả hành vi phạm tội của hắn ta. Cơ quan chức năng sẽ tiến hành bắt giữ và đưa hắn ta ra trước công lý để nhận bản án thích đáng. Tin tức này lan truyền như lửa trên mạng, đánh dấu sự kết thúc của nhà họ Ngô, một đế chế quyền lực đã tồn tại suốt nhiều năm. Cái gọi là tan đàn xẻ nghé, tường đổ mọi người đẩy. Nhà họ Ngô nhanh chóng bị xử lý dứt khoát như một tòa cao ốc khổng lồ sụp đổ. Nhìn qua, nhà họ Ngô như một tòa cao ốc đồ sộ, nhưng việc đạp đổ nó có khi chỉ cần một khoảnh khắc ngắn ngủi. Ngô Thắng Cốc, Ngô Hoài Nghĩa và Ngô Hoài Nhân đã từng là những nhân vật có quyền thế cao tại Quan Phương, nhưng khi xử lý họ thì quan trọng là làm sao để khiến công chúng hiểu được sự tàn ác của nhà họ Ngô. Để làm điều đó, người ta chọn cách tập trung vào Ngô Nam Bình, tên con ông cháu cha tai tiếng với hàng loạt tội lỗi. Đây là một cách chuyển hướng sự chú ý, nhưng lại rất được dân chúng tán thưởng. Trong thời gian ngắn, trên mạng xã hội ngập tràn những lời mắng chửi Ngô Nam Bình. Ngô Nam Bình bị bắt, thật sự quá đã, giờ thì tôi tin vào công lý. Công lý có thể đến trễ, nhưng tuyệt đối không bao giờ vắng mặt. Loại cặn bã này đáng lẽ phải bị bắt từ lâu rồi. Tôi cứ tưởng với quyền thế của mình, hắn ta sẽ thoát khỏi luật pháp, nhưng giờ thì rõ ràng là không. Cuối cùng tên ác ôn này cũng bị bắt,
Trước đây chính hắn ta đã kéo tôi vào một căn phòng, rồi để mười mấy tên khác làm nhục tôi. Cụ thể video thì thêm WeChat tôi, bảo đảm đặc sắc. Việc một phú nhị đại đen tối như Ngô Nam Bình sa lưới khiến lòng người vui vẻ, đặc biệt là khi sự kiện hộp đêm sinh nhật của hắn ta đã để lại một vết đen trong lòng công chúng. Giờ đây khi nhà họ Ngô sụp đổ, việc đưa những chuyện này ra làm công cụ tuyên truyền lập tức khiến dân chúng thêm phần tán thưởng đối với chính quyền. Sau khi bị bắt vào ngục, Ngô Nam Bình vẫn ngoan cố không thay đổi. Trương Dịch, chắc chắn là mày đứng sau tất cả chuyện này đúng không? Đợi đó, nhà họ Ngô chúng tao không phải loại mày có thể đối đầu được đâu, đợi tao ra ngoài, tao sẽ giết chết mày. Hắn nghĩ rằng cơn bão này chỉ là tạm thời. Nhà họ Ngô có một bề dày quan hệ lớn mạnh, không biết bao nhiêu người ở ngoài kia là thông gia hay bạn bè thân thiết. Bây giờ xảy ra chuyện, họ chắc chắn sẽ không ngồi yên, sẽ tìm mọi cách cứu họ. Ngô Nam Bình từ nhỏ đến lớn luôn có một niềm tin mù quáng về sức mạnh của nhà họ Ngô, điều này khiến hắn ta không coi ai ra gì. Tối đa cũng chỉ là bị giam 1-2 năm, không, nhiều lắm là vài tháng rồi sẽ được thả ra thôi. Trương Dịch, lúc đó sẽ là ngày tàn của mày. Ngô Nam Bình nghiến răng nghiến lợi, hận không thể nuốt sống Trương Dịch. Còn cả ba nữa, tao sẽ biến ả thành của tao. Rồi tao sẽ đùa bỡn ả ngay trước mặt Trương Dịch, tao muốn thấy hắn bị sỉ nhục. Ha ha ha. Ngô Nam Bình tự nói, biểu lộ có chút điên cuồng. Đúng lúc đó, cánh cửa phòng giam đột nhiên mở ra. Hai cảnh sát với vẻ mặt nghiêm túc bước vào, Ngô Nam Bình, chuẩn bị ra tòa. Ngô Nam Bình hừ lạnh một tiếng, khó nhọc đứng lên. Tay chân hắn ta bị còng, đây là đãi ngộ dành cho tội phạm nguy hiểm. Hai cảnh sát một trái một phải giữ chặt tay hắn ta, lôi hắn ta đi về phía trước. Ngô Nam Bình hằn học nhìn hai người, nói, các người đối xử tử tế với tôi một chút. Biết tôi là ai không? Tôi là tam công tử của nhà họ Ngô, toàn bộ Giang Nam này ai dám động vào tôi. Hai cảnh sát chỉ liếc qua hắn ta với ánh mắt khinh thường. Ngô Nam Bình cảm thấy bị xúc phạm nặng nề, liền gào lên, được rồi, các người nhớ kỹ đi, đợi tôi ra ngoài, việc đầu tiên tôi làm là xử lý hai người các người. Anh sống được ra ngoài rồi hẵng nói. Một cảnh sát lạnh lùng nói, sau đó không thèm để ý tới hắn ta nữa. Ngô Nam Bình sững sờ một lúc, rồi phá lên cười. Anh nghĩ tôi sợ à? Tôi nói cho anh biết, ngay cả trong tòa án cũng có người nhà của tôi, đại pháp quan ấy chính là cậu của tôi. Ngô Nam Bình bước đi lảo đảo, vừa đi vừa tự mãn kể ra hết quan hệ của gia đình mình. Tổ tiên nhà họ Ngô tôi từ đời ông cố đã làm quan ở Giang Nam. Từ đời ông nội, cha tôi đến đời tôi, ai cũng là nhân vật quan trọng. Chỉ chút gió nhỏ này làm sao đủ để lật đổ nhà họ Ngô chúng ta. Ngô Nam Bình vừa đi vừa nói đầy hung hăng, không biết đang nói cho hai cảnh sát nghe hay để tự cổ vũ cho bản thân. Cảnh sát vẫn im lặng. Bởi vì phòng giam này là dành cho những người phạm trọng tội, hầu hết đều đã được xét xử với án tử hình. Ngô Nam Bình bị đưa lên tòa án, hắn ta thấy được đại pháp quan mãi tít trên cao kia chính là cậu của mình. Ngô Nam Bình cười, cảm thấy hôm nay mình chắc chắn sẽ không sao. Cùng lắm cũng chỉ là qua loa xử lý, bị giam vài tháng thôi. Những việc mình làm có đáng gì đâu chứ. Những người dân bình thường đó sao có thể so với tam công tử nhà họ Ngô, mạng sống của họ không đáng giá. Ngô Nam Bình bị áp giải lên ghế bị cáo, công tố viên đứng lên, nghiêm nghị giơ từng tập tài liệu, buộc tội Ngô Nam Bình với những hành vi tàn ác trước đây. Căn cứ vào kết quả điều tra, Ngô Nam Bình có tổ chức quy mô hắc ám, ép buộc bán, vi phạm pháp luật nghiêm trọng. Ngô Nam Bình đứng trên ghế bị cáo, không nhịn được móc tai, thậm chí muốn ngáp ngủ. Nhìn về phía trên thấy cậu của mình, hắn ta càng thêm yên tâm. Chiếc búa của quan tòa giáng xuống, đại pháp quan nhìn thẳng vào Ngô Nam Bình, tuyên bố kết quả phán xử. Tất cả đứng dậy, hiện tại tuyên bố kết quả thẩm phán. Bị cáo Ngô Nam Bình phạm các tội liên quan đến tổ chức hắc ám, ép buộc bán, cùng các tội danh khác, căn cứ vào pháp luật của nước ta, bị phán tử hình, tước bỏ mọi quyền công dân vĩnh viễn. Ngô Nam Bình ngơ ngác đứng đơ ra tại chỗ. Có thể những lời khác hắn ta không nghe rõ, nhưng hai từ tử hình lại rất rõ ràng. Gì cơ? Tử hình? Muốn tôi chết? Sắc mặt Ngô Nam Bình tức thì trắng bệch, rồi đột nhiên hét lớn, đùa cái gì vậy? Sao tôi có thể bị phán tử hình được? Chắc chắn có gì nhầm lẫn. Hai cảnh sát lập tức tiến lên khống chế hắn, đè chặt tay hắn ta ra sau lưng. Đứng im, mặt Ngô Nam Bình đỏ bừng vì kích động, trong mắt tràn đầy sự không tin. Tôi là Ngô Nam Bình, cha tôi là Ngô Hoài Nghĩa, cậu nhất định đã phán sai. Tử hình, sao có thể? Những gì hắn ta làm tuy có vi phạm pháp luật, nhưng với nhà họ Ngô thì chưa từng coi đó là vấn đề. Từ trước đến nay, hắn ta đã làm biết bao chuyện mà không bị trừng phạt. Các khách VIP thường xuyên đến hộp đêm của hắn ta, ai cũng coi hắn ta là bạn. Hắn ta đã quên rằng, pháp luật vẫn có thể phán xét hắn ta. Hắn ta cũng như bao người khác, cũng phải chịu sự trừng phạt của pháp luật, thậm chí bị tước đi sinh mạng.
Vị quan tòa kia với vẻ mặt đầy khinh ghét, lạnh lùng nói, mau đưa hắn ta đi. Trước mặt nhiều người như vậy mà hắn ta còn dám gọi cậu, chẳng phải đang cố đẩy mình vào lửa hay sao? Giờ đây, ai mà không biết nhà họ Ngô đã sụp đổ, mọi người nhìn họ đều như nhìn những kẻ sâu mọt, ai nấy đều muốn phủi sạch mọi quan hệ với họ. Không chỉ vậy, họ còn phải mạnh tay đạp thêm vài cái lên nhà họ Ngô, như thế mới thể hiện rõ lập trường của mình. Nếu không, ai biết được tai họa từ nhà họ Ngô có thể kéo theo rắc rối cho chính họ hay không. Sau sự sụp đổ của nhà họ Ngô, toàn bộ gia tộc rơi vào cảnh bị điều tra, những nhân vật cốt cán đều bị bắt giữ. Ngô Nam Bình, kẻ ngạo mạn và nổi tiếng với những hành động vô pháp đã bị phơi bày và cuối cùng chịu án tử hình. Không còn cách nào khác, Trương Dịch đã quyết tâm nhắm vào hắn ta. Bằng việc công bố hàng loạt bằng chứng liên quan đến Ngô Nam Bình, Trương Dịch đã khiến dân chúng phẫn nộ đến tột cùng, liên tục yêu cầu Ngô Nam Bình không chết thì không thể xoa dịu lòng dân. Cơ quan chức năng nắm bắt tình hình và thuận nước đẩy thuyền, đưa ra bản án thích đáng cho hắn ta. Tuy nhiên, hành động này cũng khiến Viên Chí Quốc gọi Trương Dịch đến để trò chuyện một lần nữa. Lần này tuy cậu thành công lật đổ nhà họ Ngô, điều này quả thật là một điều tốt. Nhưng dù sao, việc này cũng quá nổi bật, hiện tại cơ bản mọi người đều đoán rằng những tin tức được phơi bày kia là do cậu chỉ đạo. Điều này rất nguy hiểm cho cậu, Viên Chí Quốc nói với ngữ điệu nghiêm trọng. Ý tứ của Viên Chí Quốc rất rõ ràng, chính quyền luôn có sự cẩn trọng với những hành động tự ý công bố thông tin quan trọng lên mạng. Nếu anh có bằng chứng, thì anh nên giao cho cơ quan chức năng để xử lý, tại sao lại phóng ra trên Internet? Nếu không phải vì hệ thống của Nguyệt Thần quá mạnh mẽ, khiến cho các nhân viên điều tra không tìm ra nguồn gốc phát tán thông tin, Trương Dịch chắc chắn đã bị gọi lên làm việc. Tuy nhiên, dù có không thể lần ra nguồn gốc, hắn vẫn trở thành kẻ bị nghi ngờ lớn nhất. Trương Dịch nghe vậy, chỉ gật đầu cười, con hiểu, cảm ơn chú Viên đã nhắc nhở. Lần sau con sẽ không liều lĩnh như vậy nữa. Lần này con thực sự muốn nhanh chóng vặn ngã nhà họ Ngô, bởi vì Ngô Nam Bình quá đáng quá. Ba bị hắn ta gây khó dễ, cả ngày giàu dĩ, nếu tình hình kéo dài thì sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự nghiệp của cô ấy. Trương Dịch hiểu rằng việc phơi bày khả năng thu thập thông tin của mình đã làm nhiều người phải sợ hãi. Vì nếu hắn có thể dễ dàng thu thập chứng cứ khiến nhà họ Ngô sụp đổ, thì hắn cũng có khả năng làm điều tương tự với những người khác. Đối với những người có địa vị cao, có những bí mật không thể để lộ, điều này chính là điểm khiến họ phải dè chừng. Dù thế, Trương Dịch cũng không quan tâm nếu ai đó dám đối đầu với mình. Việc người khác biết rằng con có khả năng thu thập thông tin như vậy và dè chừng con cũng không phải là điều xấu. Nhà họ Ngô giờ đã trở thành một lời cảnh cáo, để người khác không dám tùy tiện đụng đến con. Trương Dịch khẽ cười nói. Viên Chí Quốc chỉ biết cười khổ, nếu cậu cứ tiếp tục như vậy, rồi sẽ có ngày trở thành cái gai trong mắt nhiều người. Lúc đó cậu có thể sẽ gặp phải những khó khăn không đáng có. Trương Dịch nhún vai, chuyện đó không quan trọng, miễn họ không dám công khai chống lại con là được. Sau đó, Trương Dịch lại cười cười nói, mà lại, có chú Viên bên cạnh, chắc chắn sẽ có người giúp con chiếu cố đúng không? Hiện tại, Trương Dịch và Viên Chí Quốc đang đứng trên cùng một con thuyền. Chỉ riêng việc hắn và ba đang có quan hệ với nhau, Viên Chí Quốc cũng không thể để hắn gặp chuyện gì bất lợi. Thằng nhãi, đừng nghĩ quá dễ dàng, Viên Chí Quốc trầm giọng nói, lần này hành động thuận lợi, công lao lớn nhất là của cậu. Mặc dù có một số chuyện không thể công khai, nhưng ai cũng biết thực tế là thế nào. Từ giờ trở đi, ở Giang Nam sẽ không ai dám đụng đến cậu nữa. Trương Dịch nghe câu này, ánh mắt sáng lên, lập tức hiểu ra vấn đề. Nói cách khác, là Hồ Dục Minh muốn bảo vệ con phải không? Trương Dịch hỏi. Cậu hiểu là tốt rồi, nhưng cũng phải nhớ kỹ, về sau cần cậu giúp gì, cậu cũng phải rõ lòng mình mà hành động cho đúng. Yên tâm đi, chuyện này con hiểu rõ mà, một cái bắp đùi lớn như vậy, con chắc chắn sẽ ôm thật chặt. Trương Dịch mỉm cười, hắn biết rằng lần này hắn đã giúp Hồ Dục Minh trừ đi một mối đe dọa lớn ở Giang Nam, lại thêm khả năng thu thập thông tin đặc biệt của mình, nên lão Hồ mới quyết định bảo vệ và muốn kết giao với hắn. Điều này là một cơ hội lớn mà hắn không thể bỏ qua, vì từ nay về sau, ở Giang Nam không ai còn dám gây khó khăn cho mình nữa. Còn một việc khác cậu nên chú ý, nhà họ Ngô đã rơi đài, Ngô Nam Bình cũng đã nhận án tử hình. Còn chuyện của Tiểu Nghiên, cậu phải giải quyết cho tốt. Viên Chí Quốc dừng lại một chút, rồi nói thêm, tôi vẫn muốn thấy con gái ta tiếp tục xuất hiện trên TV. Ha ha ha, chú cứ yên tâm, mọi việc con đã sắp xếp xong hết rồi. Chỉ cần chờ kết quả từ bên đó, kế hoạch sẽ được thực hiện ngay, Trương Dịch cười nói. Ngay ngày hôm sau, Văn Ngu Lưới đã tung ra một buổi phát trực tiếp trên toàn mạng. Ba, sau hơn nửa tháng biến mất trước công chúng, một lần nữa xuất hiện trong mắt mọi người. Lần này cô xuất hiện với vẻ ngoài thanh thoát, trang điểm nhẹ nhàng. Mái tóc dài tựa như dòng suối và gương mặt trắng ngần như trẻ thơ, cộng thêm vẻ yêu buồn thoáng qua, khiến cho không ít người xem cảm thấy lòng đau nhói. Ba xuất hiện rồi, trời ơi, trông cô ấy thật tiều tụy.
Chắc hẳn trong thời gian qua áp lực rất lớn rồi. Có khi chỉ là giả vờ thôi, loại nghệ sĩ này toàn giỏi diễn kịch mà. Đừng nói vậy, tôi nhìn cô ấy mà thấy đau lòng thật. Ha ha, đến mẹ ruột mà cũng bỏ rơi, thì có gì đáng thương hại. Người ta là bạn gái của Trương Dịch đấy, muốn gì cũng có. Đừng tốn nước mắt vì người ta, đi làm việc đi. Nhìn thấy ba ba xuất hiện, trên mạng lại tiếp tục ngập tràn những lời chỉ trích và nghi ngờ. Dư luận tiêu cực suốt thời gian qua đã khiến nhiều người có thành kiến cố định với ba ba. Chào mọi người, tôi là ba ba, tên thật là Viên Vũ Nghiên. Ba ba chào khán giả qua màn hình, người dẫn chương trình liền hỏi với vẻ thông cảm, ba ba, dạo này nhìn em có vẻ tiều tụy. Có phải là áp lực từ dư luận đã ảnh hưởng rất nhiều đến em không? Ba ba khẽ thở dài, vẻ mặt tủi thân khiến người ta thương cảm. Cánh tay mảnh mai và đôi chân thon gọn của cô dưới ánh đèn sân khấu trông thật đẹp, khiến ai nhìn vào cũng cảm thấy muốn bảo vệ. Thật ra, khi sự việc mới bùng nổ, em đã không thể chấp nhận nổi. Đem chuyện gia đình lên mặt báo thực sự là một việc khó khăn và đáng xấu hổ. Trong một thời gian dài, em không dám ra ngoài, không biết phải đối mặt với những lời chỉ trích như thế nào. Cảm giác như cả thế giới đều quay lưng với mình. Nhưng, nhờ có những người bạn luôn ủng hộ và động viên, em biết mình không thể mãi trốn tránh. Việc tiếp tục im lặng sẽ chỉ khiến những người muốn hãm hại em càng thêm lộng hành. Vì vậy, em quyết định phải đứng lên, dũng cảm đối đầu với họ. Ánh mắt ba ba ánh lên vẻ kiên định. Người dẫn chương trình gật đầu nhẹ nhàng, hỏi tiếp, trước đó, liên quan đến mâu thuẫn giữa em và mẹ, toàn bộ mạng xã hội đã lan truyền rất nhiều. Mọi người chỉ nghe từ phía mẹ em, nhưng chưa bao giờ nghe từ phía em. Vậy bây giờ, theo sự thật khách quan, em có thể chia sẻ chuyện đã xảy ra được không? Nửa tháng trôi qua, ba ba lại một lần nữa xuất hiện trước ống kính, ngay lập tức thu hút sự chú ý của vô số cư dân mạng. Văn Ngu, trang truyền thông giải trí lớn nhất cả nước có sức ảnh hưởng cực kỳ mạnh mẽ. Sự xuất hiện này của ba ba chính là do Trương Dịch đã sắp xếp từ trước. Ba ba đối diện ống kính, mắt đỏ hoe, những giọt nước mắt dường như chỉ trực trào. Cô thể hiện khả năng diễn xuất đạt đến tầm của một ảnh hậu Oscar, mang lại sự tinh tế đến từng chi tiết. Kỳ thực, tôi sinh ra trong một gia đình không trọn vẹn. Bố mẹ tôi ly hôn khi tôi lên 8. Bố tôi rất bận rộn với công việc, từ đó tôi sống cùng mẹ. Nữ MC nhẹ nhàng hỏi, vậy nhìn cô trưởng thành tài năng như ngày hôm nay, chắc chắn là mẹ cô đã chăm sóc và nuôi dạy rất tốt đúng không? Câu hỏi này đầy ẩn ý, vì trước đó Mạnh Lệ Hoa đã từng tuyên bố công lao nuôi nấng ba ba thuộc về mình. Ba ba nghe vậy chỉ cười nhẹ, rồi chậm rãi lắc đầu. Nói ra có chút khó mở lời, mẹ tôi bây giờ đã hơn 40 tuổi, nhưng tâm hồn vẫn như một thiếu nữ. Bà luôn mơ về một chàng bạch mã hoàng tử. Năm xưa mẹ ly hôn với bố tôi, cũng vì bố không còn chiều chuộng bà như trước, chính mẹ đã nói điều đó với tôi. Thực tế mà nói, từ nhỏ đến lớn, tôi chưa từng được ăn bữa cơm nào mẹ nấu. Mẹ không đi làm, tất cả chi phí sinh hoạt những năm qua đều do bố tôi chu cấp. Mặc dù bố rất bận rộn và không thể chăm sóc tôi nhiều, nhưng hàng năm ông vẫn gửi tiền nuôi dưỡng, và số tiền đó không phải ít. Nhưng hầu như mẹ đều dùng để mua đồ trang điểm. Tôi nhớ mãi năm tôi 10 tuổi, khi đó tôi rất thích guitar, muốn đăng ký một lớp học với chi phí khoảng 20.000 đồng. Tôi đã gọi điện cho bố, và bố chuyển tiền cho mẹ. Nhưng các bạn có biết chuyện gì xảy ra không? Mẹ không đưa tôi đi đăng ký học, mà vài ngày sau tôi thấy trong tủ có thêm một chiếc túi xách LV. Khi nhắc đến chiếc túi xách đó, nét mặt ba ba hiện lên vẻ cay đắng. Đó không phải diễn xuất, mà là sự đau lòng thực sự vì những ký ức tủi thân. Sau lời kể của ba ba, trên khung bình luận xuất hiện nhiều ý kiến khác nhau. Không thể tin nổi, một ngôi sao lớn mà lại có tuổi thơ như vậy. Một người mẹ như thế có xứng đáng gọi là mẹ không? Nghe Mạnh Lệ Hoa nói, bà ấy đã dành hết tâm tư cho ba ba, nhưng theo lời ba ba thì bà ấy chẳng những không quan tâm, mà còn lấy cả tiền học của cô ấy. Một người mẹ từ nhỏ đến lớn không nấu nổi một bữa cơm cho con, như vậy thì quá thiếu trách nhiệm. Nữ MC gật đầu, rồi tiếp tục hỏi ba ba, vậy suốt những năm qua, cô đã sống như thế nào? Chúng tôi có thể thấy cô hiện tại là một ngôi sao đa tài đa nghệ. Điều này chẳng lẽ không phải nhờ công lao của mẹ cô sao? Đúng vậy, cô hiện tại nổi tiếng, lại được ở cạnh người giàu có, chẳng lẽ không phải nhờ mẹ cô? Mời cô giải thích thêm, có thể mẹ cô rất yêu cô, và đã hy sinh nhiều mà cô không nhận ra. Có khi bọn trẻ ngày nay không hiểu nỗi lòng cha mẹ, cứ bám víu vào vài chuyện nhỏ mà trách cứ thôi. 2. Những bình luận nhanh chóng đổ về, đa số vẫn đứng về phía Mạnh Lệ Hoa, vì trước đó họ đã bị thuyết phục. Nhiều người còn ghen tị với ba ba, bởi cô vừa trẻ trung, xinh đẹp, lại là thần tượng nổi tiếng, và có nhiều người giàu có xung quanh, họ cho rằng cô đang bôi nhọ mẹ mình. Trên mạng vẫn còn rất nhiều người đi theo trào lưu. Thật xấu xí, chẳng biết gì mà cũng phát biểu như đúng rồi. Trương Dịch đứng phía sau hậu trường, theo dõi chương trình, cũng như nhìn phản ứng trên mạng. Nhưng mà đám cư dân mạng này đúng là vậy,
ngoài đời thì khúm núm, lên mạng lại thả quyền chém gió. Họ chẳng có chính kiến, dễ dàng bị dẫn dắt. Nhưng như vậy cũng tốt. Hắn cười nhạt, lấy điện thoại và nhắn tin cho Chu Peter, người phụ trách PR của tập đoàn Thịnh Thế, có thể bắt đầu. Cái gọi là tẩy trắng, mục đích chính là thay đổi chiều hướng dư luận, và thủy quân là không thể thiếu. Chu Peter quản lý đội thủy quân lớn, chuyên để giải quyết các vấn đề dư luận. Nhận được lệnh từ Trương Dịch, ông lập tức chỉ đạo các đội hành động. Nghe đây, lập tức vào phòng trực tiếp của Văn Ngu, bắt đầu ủng hộ Ba. Tổ viết bài quảng cáo, hãy bắt tay vào viết bài và đăng lên các nền tảng truyền thông. Tổ video nghe rõ, hãy biên tập những đoạn vũ đạo của Ba, ghép thêm một đoạn hay, đăng lên các nền tảng video lớn. Làm sao để thu hút mắt người xem thì làm. Tổ truyền thông, hãy liên hệ với các tài khoản có lượng người theo dõi lớn, yêu cầu họ đồng loạt lên tiếng ủng hộ Ba. Trong nháy mắt, đội thủy quân bí mật nhất của tập đoàn Thịnh Thế bắt đầu hành động. Trên mạng, những đánh giá tiêu cực về Ba ban đầu chiếm đa số. Nhưng trong thoáng chốc, một lượng lớn fan cứng của Ba, thực ra là thủy quân, đã tràn vào. Các bạn không thấy Ba khóc sao? Cô ấy chắc chắn mới là người bị tổn thương. Mạnh Lệ Hoa nhìn cũng không phải là người tốt, tôi ủng hộ Ba. Một người mẹ không xứng đáng, dựa vào gì để quyết định cuộc sống của con mình. Lực lượng thủy quân không nằm ở những đánh giá chất lượng, mà ở sự xuất hiện ào ạt, từ đó để lại ấn tượng sâu sắc cho mọi người. Trong phòng phát sóng, buổi phỏng vấn với Ba vẫn tiếp tục. Thực tế mà nói, mẹ tôi có nói rằng bà nuôi tôi cũng thừa nhận bà từng có ảnh hưởng đến tôi. Nhưng mọi thứ tôi có bây giờ đều là nhờ nỗ lực của bản thân. Từ nhỏ mẹ đã không quan tâm đến cuộc sống của tôi, chỉ mải mê đổi bạn trai. Chính vì thế tôi sớm học cách tự lập. Khi còn nhỏ, tôi đã phải đi rửa bát thuê, rồi lớn hơn thì đi làm phục vụ trong quán bar. Mỗi ca diễn được trả 150 đồng, về nhà còn phải đưa cho mẹ 100 đồng. Mẹ nói rằng đó là tiền thuê nhà và điện nước, rằng tôi đã lớn, phải học cách gánh vác trách nhiệm gia đình. Tôi muốn hỏi mọi người, có ai ở nhà phải trả tiền thuê nhà và điện nước cho bố mẹ không? Khi đó tôi mới chỉ 14 tuổi thôi. Ba vừa nói, nước mắt đã tuôn rơi. Khán giả xem trực tiếp cũng không ngờ tuổi thơ của cô lại trải qua những điều tệ hại như thế. Không thể tin nổi, lúc tôi 14 tuổi mới chỉ học cấp 2, vậy mà cô ấy đã phải ra ngoài kiếm tiền. Để con gái 14 tuổi kiếm tiền nuôi gia đình, người như vậy mà cũng gọi là mẹ sao? Trời ơi, giờ tôi đã hiểu vì sao Ba muốn rời xa Mạnh Lệ Hoa, đổi là tôi cũng phải đi thôi. Dưới sự tố cáo từng câu của Ba về Mạnh Lệ Hoa, cùng với việc Trương Dịch đứng về phía thương gia, dư luận trên mạng nhanh chóng thay đổi hướng gió. Thực ra lúc tôi rời đi, tôi đã để lại cho bà ấy 2 triệu để chi tiêu. Đúng, ban đầu tôi nói không muốn có bất kỳ liên quan gì với bà ấy nữa. Nhưng tôi cảm thấy mình không có lỗi với bà ấy, Ba nghẹn ngào nói. 2 triệu, lúc đó cô lấy đâu ra nhiều tiền như vậy? Người dẫn chương trình nữ tò mò hỏi. Là tiền thưởng từ những năm làm tại quán bar, cộng thêm một phần lớn là phí ký kết hợp đồng của công ty, Ba thẳng thắn trả lời. Đám dân mạng lúc này bắt đầu có cái nhìn khác về cô. Tiền đó là từ chồng cô sao? Cô không phải là bạn gái Trương Dịch à? Vậy 2 triệu kia cũng chỉ là một bữa ăn thôi. Người dẫn chương trình cũng nghĩ đến điều này, vì hiện tại điều mà mọi người quan tâm nhất chính là mối quan hệ giữa Ba và Trương Dịch. Trương Dịch quả thật rất bí ẩn. Hắn là tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế cao quý, người giàu nhất cả nước. Tuy nhiên, hắn chưa từng xuất hiện trước công chúng. Vì thế, khi từ miệng Mạnh Lệ Hoa biết được Ba có quan hệ với Trương Dịch, nó mới thu hút sự chú ý của nhiều người như vậy. Người dẫn chương trình biết rõ khán giả thích nghe điều gì, nên cố ý giữ lại câu hỏi này đến cuối cùng. Khi nhắc đến Trương Dịch, khóe miệng Ba lộ ra một nụ cười. Cô nhìn xuống phía khán đài, nơi Trương Dịch đang ngồi, bên cạnh là một nhóm người nịnh nọt của Văn Ngu. Ánh mắt của Ba sáng lấp lánh, tràn đầy yêu thương. Người đàn ông đó chính là toàn bộ cuộc đời của cô, khiến cuộc sống của cô bừng sáng lên. Ban đầu, Trương Dịch đã đề nghị cô phủ nhận mối quan hệ giữa hai người. Lý do rất đơn giản, vì muốn làm thần tượng thì không thể thiếu nam fan. Tuy Trương Dịch không thích việc Ba bị những người đàn ông khác làm phiền, nhưng hắn hiểu rằng để có được lượng fan lớn, điều đó là cần thiết. Vì vậy, hắn đã khuyên Ba tạm thời giấu giếm mối quan hệ của hai người, tuyên bố với công chúng rằng hắn chỉ là ông chủ của Ba. Lời nói này tuy đáng nghi ngờ, nhưng trong giới giải trí là thế, dù ai cũng hiểu rõ, nhưng lại không thể nói ra. Điều này giúp fan có thêm chút không gian tưởng tượng. Nhưng Ba lại từ chối mà không do dự. Với cô, không có điều gì khiến cô tự hào hơn việc mình là bạn gái của Trương Dịch. Đúng vậy, Trương Dịch chính là bạn trai của tôi. Ba đối diện với ống kính, hướng về phía Trương Dịch mỉm cười hạnh phúc. Gương mặt cô rạng rỡ, đó là ước mơ lớn nhất của mọi cô gái, tìm được một người phù hợp để mang lại hạnh phúc. Trương Dịch ngạc nhiên một chút,
rồi bật cười nhìn ba ba. Không sao, chỉ cần cô thích thì sao cũng được. Còn trên mạng, ba ba vừa dứt lời thì lập tức bùng nổ. Trời ơi, cô ấy thật sự là bạn gái của Trương Dịch. Thật sự quá ngưỡng mộ, bạn gái của người giàu nhất cả nước, thật là mơ ước của mọi cô gái. Quá nóng, tôi có thể thấy từ khóa hot của ngày mai rồi, à không, là của hôm nay. Bạn gái của người giàu nhất lại còn cần phải làm ngôi sao sao? Ở nhà làm bà chủ phu nhân không tốt hơn sao? Chu Peter cùng đội PR của hắn ta đã bắt đầu viết đủ loại bài viết mềm trên mạng. Phu nhân nhỏ của Tổng Giám đốc Bá, thần tượng đỉnh cao ba ba đã vượt qua những ràng buộc gia đình nghèo khó thế nào để trở thành hình mẫu ngưỡng mộ của mọi người. Nữ hoàng trưởng thành từ khó khăn. Cô ấy đã chinh phục người đàn ông giàu có nhất nước khi mới 19 tuổi như thế nào? Ba câu nói khiến người đàn ông sẵn sàng chi trả 100 triệu vì cô ấy. Họ hiểu rất rõ mạng xã hội, biết cách viết bài thu hút ánh mắt người xem. Lần này không chỉ để tẩy trắng cho ba ba, mà còn mượn cơ hội để tăng danh tiếng của cô lên nữa. Tiếp theo là phần giao lưu vui vẻ. Người dẫn chương trình nữ hào hứng hỏi ba ba rất nhiều về quá trình yêu đương với Trương Dịch. Ba ba vui vẻ chia sẻ hạnh phúc của mình, mỉm cười kể cho mọi người về quá trình quen biết với Trương Dịch. Lúc trước anh ấy đã tìm kiếm tôi khắp các quán bar và hộp đêm của thành phố Thiên Hải, vì tôi là ca sĩ ở quán bar mà. Tất nhiên, cô không thể nói rằng trước đây công việc của mình là tìm khách trong những sàn nhảy. Vậy anh ấy đã theo đuổi cô sao? Không phải, thực ra tôi đã gặp anh ấy từ rất lâu. Ngay từ cái nhìn đầu tiên, tôi đã thích anh ấy. À, thật vậy sao? Thật là ngưỡng mộ. Vậy cô thích điều gì nhất ở anh ấy? Người dẫn chương trình hỏi, ánh mắt vô tình nhìn về phía dưới sân khấu. Trương Dịch đội một chiếc mũ lưỡi chai đen ngồi đó. Không còn cách nào khác, bây giờ hắn ra ngoài đều phải che mặt lại, không muốn bị chụp ảnh. Thêm nữa, ngoại hình của hắn quá xuất sắc, rất dễ gây tai nạn và phiền toái không cần thiết. Dù vậy, thông qua những đường nét sắc bén và chiếc cằm kiên nghị, vẫn có thể nhận ra hắn là một người đàn ông điển trai khác thường. Người dẫn chương trình khi nhìn thấy Trương Dịch cũng đã ngẩn ngơ một lúc. Phải nói thật, khi gặp Trương Dịch, trong lòng cô cũng tràn ngập cảm giác ghen tị với ba bà. Cùng là phụ nữ, tại sao số phận của cô lại tốt đến vậy? Nhan sắc xinh đẹp, vóc dáng chuẩn đã đành, bạn trai lại còn trẻ, giàu có và điển trai. Người dẫn chương trình nhanh chóng lấy lại sự bình tĩnh, sợ rằng chút lơ đãng của mình sẽ ảnh hưởng đến buổi phỏng vấn. Ba ba mỉm cười, chắp tay trước ngực, vì anh ấy đẹp trai mà. Anh Trương Dịch là người đàn ông đẹp trai nhất thế giới, và anh ấy rất tinh tế, quan tâm đến tôi từng chút. Dân mạng nghe câu này thì không ai tin. Đẹp trai nhất thế giới, nếu tôi có nhiều tiền như vậy thì còn đẹp trai hơn hắn. Đúng vậy, nếu bảo hắn dưới 40 tuổi thì tôi mới không tin. Muốn kiếm tiền, không cần phải tâng bốc đến mức đó. Người dẫn chương trình hít sâu một hơi, gật đầu đồng ý. Điều này thực sự rất chân thực. Về ngoại hình, Trương Dịch hoàn toàn có thể trở thành thần tượng. Cô ấy thốt lên đầy cảm thán. Gì cơ, đến người dẫn chương trình cũng nói thế sao? Không cần phải tâng bốc vậy đâu. Chẳng lẽ Trương Dịch thật sự quá đẹp trai? Trong lòng khán giả lúc này giống như có ai đó đang cào, ngứa ngáy không chịu được. Họ vốn đã tò mò về Trương Dịch, chỉ có thể suy đoán thông qua trí tưởng tượng. Trong đầu họ, một người đàn ông thành đạt như vậy chắc chắn phải là một ông chú bụng phệ như Tạ Đính. Nhưng thông qua lời của ba ba và người dẫn chương trình, hình như ấn tượng này không hoàn toàn chính xác. Bài phỏng vấn độc quyền với ba ba đã thu hút sự chú ý của đông đảo khán giả, và những miêu tả của cô về Trương Dịch càng khiến mọi người hiếu kỳ. Dù sao thì Trương Dịch cũng là tỷ phú giàu nhất cả nước, là giấc mộng của hàng triệu thiếu nữ. Không chỉ giàu có, mà theo những gì ba ba và nữ MC miêu tả, hắn còn rất đẹp trai và phong độ, thật khó mà cưỡng lại được. Nói thật, tôi hơi không tin, làm gì có chuyện lại có một người vừa giàu có lại vừa đẹp trai như vậy chứ. Mà lại còn là tỷ phú, không phải là cần phải trải qua mấy chục năm tích lũy mới có được sao. Chưa chắc đâu, có khi lại là một chú đại gia đẹp trai. Dù sao thì anh cũng biết đấy, có tiền rồi thì trông lúc nào cũng phong độ hơn mà. Phần lớn cư dân mạng vẫn tỏ ra nghi ngờ, không tin rằng Trương Dịch có thể vừa đẹp trai vừa giàu đến mức đó. Nhưng ngay lúc này, một cư dân mạng trong phòng phát sóng trực tiếp đã chia sẻ quan điểm khác. Tôi học cùng trường với Trương Dịch. Năm ngoái, trường chúng tôi tổ chức kỷ niệm 100 năm thành lập và tôi đã có may mắn được gặp anh ấy. Nói thật, trông anh ấy còn đẹp trai hơn cả những tiểu thịt tươi trên mạng bây giờ. Đúng rồi, anh ấy là cựu học sinh khóa 2012. Nếu tính tuổi thì chắc bây giờ anh ấy cũng chỉ khoảng 26, 27 tuổi thôi. Những lời này vừa nói ra đã khiến cư dân mạng hoàn toàn sững sờ. Anh đang nói gì vậy? Một tỷ phú ở tuổi 26 sao? Trẻ trung, đẹp trai, giàu có, lẽ nào thực sự có người như vậy tồn tại sao?
Anh chắc đang nói đến nhân vật nam chính trong mấy tiểu thuyết đô thị đấy chứ. Có lẽ chính Trương Dịch cũng không nghĩ đến việc mọi người cuối cùng lại chuyển sự chú ý về phía hắn. Nhưng dù sao thì cư dân mạng cũng chỉ đơn giản là ăn dưa. Họ đến để hóng chuyện, cho nên cái gì thú vị thì họ quan tâm mà thôi. Trong buổi phỏng vấn, Ba đã kể hết lý do vì sao cô rời khỏi Mạnh Lệ Hoa. Mặc dù vậy, vẫn có một bộ phận khán giả tỏ ra hoài nghi. Dù sao thì chỉ nghe từ một phía cũng không thể xác định được sự thật là gì. Thế nhưng ngay sau đó, chương trình đã phát một loạt video phỏng vấn những hàng xóm cũ của Ba. Trong những đoạn video này, những người hàng xóm đã kể lại về Mạnh Lệ Hoa và Ba. Có thể tưởng tượng được, những lời nhận xét về người mẹ chỉ biết yêu đương và không hề quan tâm đến con gái là như thế nào. Mạnh Lệ Hoa, bà ta tuổi đã lớn mà cứ thích ăn mặc như một cô gái trẻ. Tôi cũng chẳng muốn nói nhiều về bà ấy làm gì. Với con gái thì bà ấy chẳng quan tâm chút nào. Một cô bé mới mười mấy tuổi đã phải ra ngoài làm việc để kiếm tiền nuôi thân. Có một người mẹ như thế thật không dễ dàng gì. Anh hỏi về Mạnh Lệ Hoa sao? Ôi trời, đừng nhắc đến bà ấy, thật là mất mặt. Bà ta thường xuyên dẫn đàn ông về nhà, giữa ban ngày mà, tôi cũng không muốn nói thêm. Trong nhà còn có con gái nữa, chẳng thèm quan tâm đến việc làm gương gì cả. Những lời kể từ hàng xóm đã giúp cho cư dân mạng hiểu rõ hơn về hoàn cảnh thực sự của Mạnh Lệ Hoa và Ba. Bây giờ thì ai là người thực sự bị oan ức đã rõ ràng. Trời ơi, thì ra Mạnh Lệ Hoa là người như vậy. Lúc đầu tôi còn tưởng bà ấy là một người mẹ đáng thương, đúng là mắt tôi mù rồi. Giờ thì tôi hiểu rồi, trước đây chẳng quan tâm gì đến con gái, chỉ biết lo cho mình. Bây giờ lại quay lại đòi tiền, đúng là trơ trẽn. Chẳng cần phải nói thêm, bà ta chỉ thấy Ba nổi tiếng rồi nên mới tới đòi tiền. Còn nói là không muốn gì cả, chỉ muốn con gái trở về bên mình, đúng là vô lý. Trước kia hờ hững với con, giờ thấy con có sự nghiệp lại quay lại đòi tiền, loại người này thật không biết xấu hổ. Đội PR của Chu Peter đã chịu trách nhiệm dẫn dắt dư luận và họ rất giỏi việc này. Họ biết cách làm sao để điều hướng phản ứng của đám đông trên mạng, biết cách khống chế hướng đi của các bình luận. Hiện tại, trên mạng chỉ có Ba lên tiếng, còn Mạnh Lệ Hoa thì như thể bốc hơi khỏi thế giới, không có bất kỳ động tĩnh nào. Vậy nên, dư luận trên mạng tự nhiên nghiêng về phía đồng cảm với Ba và chỉ trích Mạnh Lệ Hoa. Thậm chí nhiều người trước đây từng chỉ trích Ba, giờ đây vì xấu hổ đã quay sang ủng hộ cô. Ba cố lên, cô là một cô gái kiên cường, chúng tôi sẽ luôn ủng hộ cô. Xin lỗi Ba, trước đây tôi không biết rõ sự thật nên đã nói nhiều lời tổn thương cô. Nhưng giờ tôi sẵn sàng trở thành fan trung thành nhất của cô. Sau khi Ngô Nam Bình bị xử tử, Mạnh Lệ Hoa không còn ai đứng phía sau để giúp đỡ mình, vì vậy bà cũng chẳng còn nhiều cơ hội xuất hiện trước công chúng. Điều này khiến bà ta cảm thấy vô cùng bức bối. Trước đây, có rất nhiều truyền thông tranh nhau phỏng vấn bà ta, khiến bà ta cảm giác mình giống như một ngôi sao. Nhưng giờ đây, khi Ngô Nam Bình mất tích, bà ta mất đi nguồn kinh tế, mất đi cơ hội để được chú ý, quay trở lại trạng thái không ai quan tâm như trước kia. Sự rơi xuống đột ngột này khiến bà ta càng trở nên bực bội. Dù sao thì hiện tại, bà ta vẫn rất cần tiền. Ôi, vừa mới tìm được một người đàn ông không tệ, sao giờ lại mất đi chứ? Phải chăng đây chính là hồng nhan bạc mệnh sao? Mạnh Lệ Hoa ngồi trên ghế sofa trong biệt thự, trên người chỉ mặc một bộ đồ ngủ lụa trắng, tay trái cầm điếu thuốc, vẻ mặt đầy lười biếng. Biệt thự này là của Ngô Nam Bình, nơi này khá bí ẩn. Nhưng dựa theo tiến độ xử lý của nhà họ Ngô, căn biệt thự này cũng sớm muộn sẽ bị thu hồi. Nói đi nói lại, thật là có lỗi với Tiểu Nghiên. Trên mặt Mạnh Lệ Hoa lộ ra vẻ mệt mỏi. Nhưng tôi cũng chỉ muốn tốt cho nó thôi. Ngô Nam Bình cũng là một công tử giàu có tiếng, ở bên nó thì có gì không tốt. Đến lúc đó, cả gia đình ba người chúng tôi có thể sống cùng nhau thật vui vẻ. Nghĩ đến việc Ba hiện tại có mối quan hệ với Trương Dịch, Mạnh Lệ Hoa lại không kìm lòng được. Chắc chắn bây giờ nó rất có tiền, còn Trương Dịch thì nghe nói giàu có không thua gì một hoàng đế. Nuôi thêm một bà mẹ vợ như tôi chắc chắn không phải vấn đề. Đúng vậy, dù sao đi nữa, tôi và Tiểu Nghiên vẫn là mẹ con ruột. Cho dù nó không muốn nhận tôi, nó cũng có nghĩa vụ phải phụng dưỡng tôi. Nếu không thì tôi lại tìm mấy trang truyền thông để công khai thêm một chút. Tóm lại, tôi nhất định sẽ ăn chắc bọn họ. Đôi tay của Mạnh Lệ Hoa bắt đầu run rẩy, bà vội vàng lấy ra một cái hộp dưới bàn, lấy ra một ống tiêm. Sau khi thực hiện một loạt thao tác, Mạnh Lệ Hoa ngả người lên ghế sofa, ánh mắt đờ đẫn, như chìm vào trong mơ màng. Ai bảo nó là con gái của tôi chứ? Nếu nó không nuôi tôi thì ai nuôi tôi đây? Ngay lúc này, từ bên ngoài biệt thự bỗng vang lên một tiếng động. Mạnh Lệ Hoa lúc này thần trí mơ hồ, không rõ chuyện gì đang xảy ra. Bà chỉ mơ hồ cảm thấy có vài bóng người đang tiến lại gần. Bà giơ tay lên, cười ngớ ngẩn, nha, mọi người đến chơi à? Nhưng ngay giây tiếp theo, bà cảm giác như không thở được,
Một mùi hăng nồng ngập tràn xoang mũi, rồi bà mất đi hoàn toàn ý thức. Mạnh Lệ Hoa tỉnh dậy một lần nữa, chỉ cảm thấy mình đang ở trong một môi trường chao đảo, lúc rõ ràng, lúc mờ ảo. Không khí ngập mùi khói, xung quanh còn có bóng dáng vài người đàn ông. Đột nhiên, bà ta nhận ra rằng mình đã bị bắt cóc. Các người là ai? Muốn làm gì chị gái đáng yêu này? Mạnh Lệ Hoa cố gắng ngồi dậy, hoảng sợ nhìn vào những gã đàn ông xung quanh. Mấy người đó đều đeo kính râm, trông rất nghiêm nghị. Thấy Mạnh Lệ Hoa tỉnh lại, vẻ mặt của bọn họ lộ rõ sự khó chịu. Gã A, già rồi mà còn bày trò ngây thơ, thiếu chút nữa làm tôi nôn. Gã B, giờ tôi đã hiểu tại sao sếp muốn chúng ta xử lý cô rồi. Im lặng một chút, không thì sẽ không yên thân đâu. Một gã kính râm hung dữ lên tiếng đe dọa. Mạnh Lệ Hoa lập tức sợ hãi thu mình lại, kéo chặt áo trước ngực. Các người, chẳng lẽ các người định làm điều gì đồi bại với tôi sao? Đồ cầm thú, lưu manh, vô sỉ, gã A, gã B. Hai người cố nén cơn tức, nhét một mảnh khăn vào miệng Mạnh Lệ Hoa. Chiếc xe chạy thêm hơn 1 giờ nữa rồi mới dừng lại. Mạnh Lệ Hoa run rẩy ngồi trong xe, không dám nhúc nhích, sợ rằng bọn họ sẽ làm gì đó khủng khiếp với mình. Mạnh Lệ Hoa trong lòng khóc thầm, ôi trời ơi, đông người như vậy, sao mình có thể chịu nổi chứ? Nhưng khi cửa xe mở ra, bà ta mới cảm thấy có gì đó không đúng. Bên ngoài toàn là cát vàng, gió mạnh thổi tung cả vào trong xe. Cô ngẩng đầu nhìn ra, mới nhận ra mình đang ở một vùng sa mạc mênh mông. Các người đưa tôi đến đâu vậy? Làm ơn, hãy đưa tôi về đi được không? Con gái tôi là Ba Ba, thần tượng rất nổi tiếng. Con rể tôi tên Trương Dịch, là người giàu nhất nước. Chỉ cần các người đưa tôi về, họ chắc chắn sẽ trả các người một khoản tiền lớn. Mạnh Lệ Hoa cầu xin. Một người đàn ông bên cạnh liếc mắt nhìn bà ta lạnh lùng, có vẻ như bà vẫn chưa hiểu rõ tình cảnh của mình. Được rồi, đừng lằng nhằng nữa, các người ở đây trông chừng, tôi ra ngoài nói chuyện. Người ngồi ở ghế lái phụ mở cửa xe đi xuống, hắn là đội trưởng của nhóm này. Đội trưởng bước xuống xe, nhìn về phía xa nơi có một lò gạch cũ. Khu vực này hẻo lánh đến mức hoang vắng, nằm sâu trong sa mạc. Địa điểm này lâu nay không có ai, chỉ thỉnh thoảng có người dân du mục đến chăn thả. Bên cạnh lò gạch còn có một bãi nhốt dê, bên trong nuôi vài con dê núi. Đội trưởng nhổ một bãi nước bọt, phủi sạch cát trong miệng rồi quay lại bên ngoài căn hầm. Hắn ta gõ cửa, hét vào bên trong, ông Hứa, ông muốn có vợ không? Trong căn hầm yên tĩnh bỗng vang lên tiếng động, sau đó cánh cửa cọt kẹt mở ra, một người đàn ông khoảng hơn 50 tuổi, khuôn mặt đầy bụi bặm và nếp nhăn sâu hoắm như bị dao cắt đi ra, đó là ông Hứa, một người dân du mục. Ồ, không phải ông Lưu sao? Sao ông lại tới đây? Thật đấy, còn lừa tôi là mang vợ đến. Đội trưởng cười hề hề, từ sau khi xuất ngũ, đã lâu không tới đây. Lần này tôi mang đến cho ông một điều tốt. Ông Hứa cười đáp, không lẽ thật sự là vợ? Ông có muốn không? Chỉ cần ông mở lời, tôi sẽ mang tới ngay cho ông. Ánh mắt của ông Hứa bừng sáng, giống như bóng đèn được bật lên. Ở nơi hoang vu này, ông sống cô độc đã mấy đời, giờ đây chẳng còn ai tình nguyện đến vùng sa mạc hẻo lánh này nữa. Cả đời làm lão du mục, ông vẫn chưa từng biết đến thức ăn mặn. Ông nói thật chứ, nhưng với hoàn cảnh của tôi hiện giờ, ai mà chịu. Ông đừng lo về chuyện đó, chỉ cần ông muốn. Tôi sẽ đưa ngay cho ông một người vợ trẻ trung, tươi ngon, đội trưởng nói chắc chắn. Sau đó hắn ta vẫy tay ra hiệu về phía sau xe, anh em, đưa cô vợ xuống. Mấy gã đàn ông lập tức đẩy Mạnh Lệ Hoa ra khỏi xe. Ông Hứa, vợ của ông đây. Mạnh Lệ Hoa bị ném xuống trước căn hầm. Bà ta hoảng sợ nhìn quanh, trước mặt là một ông già mặt mày đen đúa, bộ dạng lam lũ như từ bùn đất chui ra. Ở nơi này, vài tháng cũng chưa chắc đã có nước để tắm. Với bà ta, đây thực sự là một cơn ác mộng. Các người rốt cuộc là ai? Mau đưa tôi ra khỏi nơi rách nát này, tôi không muốn ở lại đây. Bà ta hoảng sợ, mặt tái xanh vì đã nghe rõ những gì bọn họ nói. Những người này định gả bà ta cho gã già này làm vợ. Bà ta không muốn. Bà ta muốn cưới một hoàng tử bạch mã, đẹp trai, lãng mạn và giàu có, chứ không phải sống cùng một ông già xấu xí cả đời. Ông Hứa nhìn thấy bà ta, khuôn mặt đen đúa của bừng lên, giống như đang nung sắt ở nhiệt độ cao. Đây thật là dành cho tôi sao? Ông ta hít một hơi dài, cảm giác như mình đang trở lại thời niên thiếu, toàn thân tràn đầy sức sống. Đội trưởng cười vỗ vai ông, đúng vậy, từ hôm nay trở đi, bà ấy là vợ của ông. Nhưng có điều, đầu óc bà ta có chút vấn đề, thường xuyên nói luyên thuyên và thích bỏ trốn. Vì thế, ông phải trông chừng kỹ, hiểu chưa? Mạnh Lệ Hoa giãy giụa đứng lên, chỉ vào mặt hắn và tức giận mắng, các người không nghe tôi nói sao? Có biết tôi là ai không? Chồng cũ của tôi là quan chức lớn ở Thiên Hải, con gái tôi là ngôi sao nổi tiếng,
con rể tôi là người giàu nhất nước. Các người dám đối xử với tôi như vậy, sau này họ sẽ không bỏ qua cho các người đâu. Đội trưởng không hề giận, ngược lại còn mỉm cười nói với ông Hứa, ông thấy chưa, tôi đã nói đầu óc bà ta không bình thường mà, sau này sẽ phiền ông nhiều đấy. Ông Hứa châm một điếu thuốc, cười lớn, yên tâm, việc này cứ để tôi lo. Phụ nữ cũng giống như lũ dê con thôi, không nghe lời thì cứ đánh cho sợ. Ánh mắt ông ta dừng lại trên người Mạnh Lệ Hoa, đầy khát khao. Mà lại ở cái sa mạc này, cô ta chạy đi đâu được. Cái thân yếu đuối này, chưa chạy xa đã không sống nổi. Ông Hứa nuốt một ngụm nước bọt, quay sang đội trưởng, ông Lưu, hôm nay là ngày vui của tôi. Các anh em có muốn ở lại uống chút rượu không? Đội trưởng cười lớn, chúng tôi còn có việc, sẽ không làm phiền vợ chồng ông đâu, chúc hai người hạnh phúc. Mạnh Lệ Hoa gào thét như điên, lòng đầy sợ hãi khi cảm nhận được điều gì đó không ổn. Bà ta chẳng hề biết những người này là ai, chỉ mơ hồ rồi bị đưa đến một nơi hoang vắng không một bóng người. Cảm giác này giống như đang chìm trong một cơn ác mộng. Chẳng lẽ cuộc sống nửa đời còn lại của bà ta phải sống ở vùng sa mạc hoang vu này, bên cạnh một người đàn ông già nua, xấu xí làm nghề chăn dê ư? Không, tôi không thể ở lại đây, các người đưa tôi đi, bao nhiêu tiền tôi cũng trả. Mạnh Lệ Hoa sợ hãi nắm chặt lấy áo của đội trưởng, toàn thân run rẩy không ngừng. Người đàn ông chăn dê bước tới, kéo tay bà ta. Cảm giác làn da mịn màng làm ông ta thích thú, giống như vừa chạm vào bụng một con cừu non. Đi thôi bà xã, đừng làm loạn nữa, về sau sống cùng tôi sẽ chăm sóc bà thật tốt. Trên gương mặt Mạnh Lệ Hoa hiện lên vẻ ghê tởm, bà ta lập tức đẩy người đàn ông chăn dê ra. Cút đi, ông nghĩ mình là ai mà dám động vào tôi? Bà ta phẫn nộ hét lớn. Người đàn ông chăn dê sửng sốt, sau đó mặt mày tối sầm lại. Con mụ này, không nghe lời phải không? Ông ta tiến lên, giáng một cái tát mạnh vào mặt Mạnh Lệ Hoa, khiến bà ta ngã xuống đất, máu mũi chảy ròng, thân thể lộ ra đôi chân trắng ngần cùng bộ ngực căng tròn. Ông Hứa nhìn thấy thì lòng càng dấy lên một ngọn lửa, như muốn bùng nổ. Đội trưởng đứng bên cạnh nhìn cảnh tượng này không chút cảm xúc, chỉ nhếch miệng cười nói, không làm mất thời gian của các người nữa. Chúng tôi đi đây, ông Hứa, nhớ canh chừng bà ta cho kỹ. Ha ha, yên tâm đi, tính tình bà ta có chút ngang bướng, nhưng tôi sẽ dạy bảo cho đàng hoàng. Ông Hứa vừa nói vừa kéo Mạnh Lệ Hoa lôi vào căn nhà lò tối om của mình. Chẳng bao lâu sau, từ bên trong truyền ra những tiếng la hét thảm thiết như xé lòng. Đội trưởng lên xe, hút một hơi thuốc rồi cười nham nhở với các đồng đội. Ông Hứa nhịn hơn 50 năm, không khéo lại giết bà ta mất. Ha, loại người như bà ta chết cũng chẳng ai tiếc. Nếu không phải chủ nhân nhân từ, chắc bà ta đã bị xử lý ngay trong thành phố Thiên Hải rồi. Lòng nhân từ sao? Đội trưởng nhếch miệng cười, rồi khởi động xe, tiếng gào khóc của Mạnh Lệ Hoa vẫn còn văng vẳng bên tai. Để bà ta sống thế này có lẽ còn khổ hơn cả cái chết. Thôi bỏ qua đi, chuyện đã xong rồi, chúng ta về thôi. Chiếc xe chậm chậm lăn bánh, rời khỏi vùng sa mạc hoang vu. Nơi này không có đường lớn, hết sức hẻo lánh. Từng có hơn chục gia đình sinh sống ở đây vào vài thập kỷ trước, nhưng giờ đã hoàn toàn hoang tàn. Ngoài ông Hứa, người chăn dê, biết đường ra vào, rất khó để ai khác tìm tới được nơi này. Chưa kể đến Mạnh Lệ Hoa, cả đời chỉ sống trong những mơ mộng phù phiếm, làm sao biết thoát khỏi đây. Sau khi gia đình họ Ngô sụp đổ, Kim Lăng lại đón nhận một đợt thay đổi lớn. Những chuyện này đối với Trương Dịch mà nói chẳng đáng để bận tâm. Thời gian gần đây, hắn đã đầu tư rất nhiều tiền cho Ba Ba và Triệu Thế Hy để họ tham gia vào các chương trình giải trí và phim truyền hình. Thực ra hắn không hề mong kiếm lợi từ việc nâng đỡ họ, mà chỉ đơn giản muốn họ vui vẻ. Tiền bạc đối với Trương Dịch giờ đây chẳng còn quan trọng. Mỗi ngày, tài sản của hắn lại tăng thêm vài tỷ, đến mức khiến hắn cảm thấy dần dần chết lặng. Mỗi ngày không tiêu vài chục triệu đồng, hắn lại cảm thấy khó chịu. Cứ để tiền nằm trong ngân hàng thế này, hắn thấy như đang lãng phí. Tuy nhiên, điều khiến hắn đau đầu là tốc độ tiêu tiền không thể theo kịp tốc độ kiếm tiền. Bất kể tiêu bao nhiêu, tiền trong tài khoản của hắn vẫn cứ ngày một nhiều hơn. Trong những phút giây hoang mang, Trương Dịch cảm thấy mình như đang làm việc cho ngân hàng. Tiền kiếm được mà không tiêu khiến hắn cảm thấy chúng không phải của mình. Lúc này, hắn nhận ra một điều rằng mình đã vượt qua giai đoạn cảm thấy hạnh phúc nhờ vào việc tích lũy tài sản. Tiền bạc đối với hắn giờ đây không còn là nguồn vui, dù kiếm được bao nhiêu cũng chẳng mang lại cảm giác thỏa mãn. Tiền mà để mãi một chỗ thì chẳng có ích gì, tốt nhất là để nó phát huy tác dụng, kinh doanh chỉ để kiếm tiền thì vô nghĩa. Có lẽ mình nên làm điều gì đó có ý nghĩa hơn, dù là cho xã hội hay cho bản thân. Với khối tài sản khổng lồ, tư duy và nhận thức của Trương Dịch đã đạt đến một tầm cao mới. Hắn cảm thấy khi con người trở nên giàu có, trong lòng sẽ sinh ra những ước mơ lớn lao cho xã hội và đất nước. Có lẽ ai cũng từng nghĩ, khi nghèo thì lo cho bản thân, khi giàu thì lo cho thiên hạ.
Trương Dịch cũng không ngoại lệ, hắn cũng có lòng kiêu hãnh và ước mơ của riêng mình. Làm điều gì đó có ích cho đất nước và dân tộc cũng không tệ. Vậy hãy bắt đầu từ lĩnh vực khoa học công nghệ đi. Trương Dịch nhanh chóng xác định mục tiêu hành động tiếp theo của mình. Hắn gọi trợ lý ảo siêu cấp của mình, Nguyệt Thần. Nguyệt Thần, tiến độ phát triển ở Vịnh Đại Hạ như thế nào rồi? Một hình ảnh ảo của Nguyệt Thần từ từ xuất hiện bên cạnh hắn. Đó là một hình ảnh nữ tính hoàn mỹ, nhan sắc và dáng người đều đạt đến tiêu chuẩn lý tưởng của Trương Dịch. Thực tế, hình tượng này của Nguyệt Thần được tạo nên dựa hoàn toàn vào gu thẩm mỹ của hắn. Chủ nhân, hiện tại công xưởng ở Vịnh Đại Hạ vẫn đang trong quá trình xây dựng cơ sở hạ tầng. Nếu muốn bắt đầu dự án Trường Sinh, chúng ta cần chuẩn bị thêm nhiều điều kiện tiên quyết. Nguyệt Thần mỉm cười đáp lời. Trương Dịch đã mua lại công xưởng bỏ hoang ở Vịnh Đại Hạ, sau đó trang bị hàng loạt thiết bị công nghiệp hiện đại. Mục đích của hắn chính là nghiên cứu bí mật về sự trường sinh. Với trình độ khoa học công nghệ của 500 năm sau, trường sinh vẫn là một giấc mơ xa vời. Tuy nhiên, những người giàu có khi đó đã có thể sử dụng dược phẩm và công nghệ hồi phục để sống tới hơn 300 tuổi. Những loại thuốc này thậm chí là công nghệ tiên tiến nhất của thời đại đó. Chỉ nghĩ đến thôi cũng đã khiến Trương Dịch cảm thấy thèm muốn. Ai mà không mong muốn mình có thể sống lâu hơn chứ, Trương Dịch cũng không ngoại lệ. Tuy nhiên, kể từ khi xây dựng công xưởng ở Vịnh Đại Hạ, Trương Dịch mới chỉ ghé qua một lần. Giờ đây nơi đó đã phát triển như thế nào, hắn hoàn toàn không rõ. Dù sao thì Nguyệt Thần cũng có một hệ thống phát triển kỹ nghệ hoàn chỉnh, không cần hắn phải can thiệp. Lệnh duy nhất mà hắn từng ra cho công xưởng này là nghiên cứu loại thuốc kháng ung thư mang tên Thương Long huyết. Tuy nhiên, với Nguyệt Thần, việc chế tạo loại thuốc này chẳng khác gì chế tạo thuốc cảm cúm, vô cùng đơn giản và nhẹ nhàng. Nó chỉ chiếm khoảng 10% diện tích công xưởng. Vẫn đang trong giai đoạn chuẩn bị sao? Đúng vậy. Tuy nhiên, trong quá trình chuẩn bị, chúng ta đã và đang vượt qua khoảng cách 500 năm khoa học kỹ thuật. Chúng tôi đã sản xuất ra một số sản phẩm phụ, có thể ngài sẽ cảm thấy hứng thú. Nguyệt Thần mỉm cười trả lời một cách cung kính. Trương Dịch linh cảm có gì đó thú vị. Sản phẩm phụ, đó không phải là những sản phẩm của quá trình áp dụng khoa học kỹ thuật từ 500 năm sau hay sao? Nói cách khác, rất nhiều thứ trong đó là những công nghệ mà thời đại hiện tại chưa có. Được, chúng ta đi xem thử. Mắt Trương Dịch sáng lên, lập tức nảy sinh hứng thú. Hắn quyết định lái chiếc Pagani Zonda duy nhất ở thành phố Thiên Hải, phóng thẳng đến Vịnh Đại Hạ. Hắn muốn tận mắt chứng kiến xem những công nghệ đi trước thời đại đó có thể được áp dụng hiệu quả như thế nào. Vịnh Đại Hạ nằm ở phía đông thành phố Thiên Hải, gần bờ biển Đông Hải. Đây là một khu vực khá hẻo lánh, bởi xung quanh có rừng hoang sơ rộng lớn, không thích hợp để phát triển thành khu thương mại. Vì thế, giá đất ở đây khá rẻ, trở thành lựa chọn tuyệt vời cho việc xây dựng nhà máy. Trương Dịch lái chiếc BMW Pagani Zonda đến nhà máy Vịnh Đại Hạ. Trên đường đi, chiếc xe sang trọng của hắn trở thành một cảnh tượng thu hút ánh nhìn của không biết bao nhiêu người. Hắn đậu xe trước khu nhà máy, đứng trên đường cao nhìn xuống. Một nhà xưởng khổng lồ nhưng trông có phần cũ kỹ nằm ngay bên trong khu vực vịnh. Toàn bộ nhà xưởng chiếm diện tích khoảng 50.000 m², hình dáng vuông vức và được che chắn bằng những tấm thép kín đáo. Có lẽ do mưa axit nên bề mặt nhà xưởng hiện lên dấu vết màu vàng, trông không khác gì một chiếc container cũ kỹ. Nhìn lần đầu tiên, nơi này trông không có gì đặc biệt, thật sự chỉ có thể mô tả bằng cụm từ rất đỗi bình thường. Chẳng ai ngờ rằng bên trong cái nhà máy tưởng như bình thường này lại đang tiến hành những công việc công nghệ tiên tiến của tương lai.